Chờ chút, đây là đâu? Ta xuyên không rồi, còn xuyên vào quyển tiểu thuyết sảng văn giả tưởng, thế giới đoạt đích nhịp tập này. Đương triều hoàng tử, mẫu phi sủng quán hậu cung. Ông ngoại là gia chủ thế gia Lăng Nha Vương, môn sinh cố lại đầy triều đình, giỏi thật đấy. Hoàng nhị đại cộng thêm đích hệ thế gia đình cấp, kiểu khai cục này, nói không ngoa chính là thiên hồ. Chờ đã, Tề Vương, Lăng Nha Vương thị. Ta tên Tiêu Kiếm. Đi chết đi, sao ta lại xuyên thành Hàn chứ? Trong nguyên tắc còn không sống nổi 40 hồi. Đoạt đích thất bại, bị biếm làm thứ dân. Cuối cùng còn bị lôi ra chợ đầu bêu đầu thị chúng. Ta. Không sao, vấn đề không lớn. Đã biết trước cốt chuyện rồi, tránh né con đường tìm chết là được chứ gì. Mẫu phi ta kiêu căng hồng hách, đắc tội nửa cái hậu cung. Ông ngoại ta Vương Sùng kết bè kết đảng, nắm giữ triều chính. Cậu ta Vương Thành nắm trong tay binh quyền, dưỡng khâu tự chập. Môn sinh Vương thị kẻ tham ô thì tham ô, kẻ bán quan thì bán quan. Tính ra chẳng có lấy một người bình thường. Đây đâu phải hòng môn đình cấp gì chứ, đây rõ ràng là một hiện trường tiêu diệt cửu tộc quy mô lớn. Theo cốt truyện nguyên tắc, Vương thị bị chém cả nhà, ta bị phế bỏ vương vị, biếm làm thứ dân, cuối cùng cạch một tiếng. Thôi xong, hủy diệt đi. Cả nhà toàn bọn tự tìm đường chết, ta lấy gì mà cứu? Không đoạt đích, không tranh sủng, không gây chuyện. Từ hôm nay trở đi, bản vương chỉ có một mục tiêu, ăn món ngon nhất, uống món ngon nhất, sau đó nằm im chờ chết. Phát hiện vị diện chi tử sắp khởi động cốt truyện nghịch tập, phản diện hệ thống thức tỉnh, đang khóa chặt ký chủ Tiêu Kiệt. Chúc mừng ký chủ đã liên kết thành công phản diện hệ thống, nhiệm vụ chủ tuyến, không tiếc mọi giá ngăn cản vị diện chi tử Tiêu Phàm quật khởi. Chờ đã, ai cho phép ngươi liên kết với ta? Ta với ngươi có quen nhau không? Bản hệ thống một khi đã liên kết, trừ khi ký chủ tử vong, nếu không thì chọn đời không thể giải liên kết. Giỏi thật, ép mua ép bán cũng không ngang ngược bằng ngươi. Nói rõ trước xem, ngươi rốt cuộc có ích lợi gì? Nếu vô dụng, ta chết cho ngươi xem ngay bây giờ. Dù sao trong nguyên tắc ta cũng không sống quá 40 hồi, chi bằng đi đầu thai sớm chút. Biết đâu kiếp sau có thể xuyên thành nhân vật chính. Mục đích duy nhất bản hệ thống tồn tại chính là ngăn cản vị diện chi tử Tiêu Phàm hoàn thành nghịch tập. Hắn đảo mộ tổ nhà ngươi à? Không có. Cướp bóc ngươi à? Không có. Cái gì cũng không có. Ngươi muốn gây khó dễ cho hắn như vậy? Bản hệ thống không có thù oán với Tiêu Phàm, nhưng bản hệ thống có thù với hào quang nhân vật chính. Hiểu rồi, hào quang nhân vật chính chọn Tiêu Phàm. Sau đó người tìm đại một tên xui xẻo để làm đối trọng với hắn. Chính xác, vậy kẻ xui xẻo đó chính là ta. Ký chủ là người may mắn được chọn ngẫu nhiên, ta thật là may mắn quá đi. Nhưng tại sao ta phải giúp ngươi? Tiêu Phàm dù sao cũng là người thân bằng hữu chí cốt của ta. Bản hệ thống có thể kéo dài tuổi thọ cho ký chủ. Nói chi tiết xem nào. Bản hệ thống có thể tăng cường thuộc tính cho ký chủ, ban tặng kỹ năng đặc biệt, thưởng thần binh, kỳ chân, công pháp cùng các loại vật phẩm hiếm có, giúp ký chủ thay đổi cốt truyện, nghịch chuyển vận mệnh, thậm chí có thể đoạt lấy tất cả những gì vốn thuộc về Tiêu Phàm. Chờ đã, ý ngươi là những thứ vốn thuộc về Tiêu Phàm ta đều có thể cướp? Về lý thuyết là vậy. Chốt kèo, bạn bè thân thiết, bằng hữu chí cốt cái gì chứ, huynh đệ tay chân gì chứ? Từ hôm nay trở đi, ta và Tiêu Phàm không đội trời chung. Phản diện hệ thống chính thức kích hoạt, đang phát gói quà tân thủ. Chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng động nhược quan hòa nhìn thấu mọi thứ. Có thể xem thuộc tính cơ bản, năng lực cùng một phần thông tin của mục tiêu. Chúc mừng ký chủ nhận được thẻ cường hóa thuộc tính. Toàn bộ thuộc tính ký chủ tăng 10%. Gói quà tân thủ đã phát xong. Chúc mừng ký chủ nhận được 1000 điểm thiên mệnh ban đầu. Chờ đã. Thiên mệnh giá trị là gì? Thiên mệnh giá trị dùng để đổi phần thưởng trong thiên mệnh thương thành. Hiện tại có hai cách thu thập chính. Một là hoàn thành nhiệm vụ hệ thống, hai là cướp đoạt từ vị diện chi tử Tiêu Phàm. Để ta xem 1000 điểm này có thể mua được đồ tốt gì trong thương thành. Điện hạ, đại sự không ổn rồi. Điện hạ, đại sự không ổn rồi. Hốt hoảng cái gì? Ra thể thống gì nữa? Hà Nam Doãn, còn cả Lạc Dương Lệnh dẫn một đám sai dịch đang chặn ngoài cửa. Vì chuyện gì? Họ nói muốn vào vương phủ bắt một tên đại đạo giang hồ, tên là Nhập Giang Long. Theo nguyên tắc, đêm qua Tiêu Phàm bịt mặt trèo vào phủ Lạc Dương Lệnh Phạm Luân, dùng phương thức phi tiêu truyền thư, bí mật báo tin này cho Phạm Luân. Vì việc này liên quan đến hoàng tử, Phạm Luân không dám tự ý quyết định, liền đi tìm Hà Nam Doãn Lâu Nghiệp. Lâu Nghiệp cũng thấy khó xử, cuối cùng hai người quyết định cùng tới cửa đòi người từ Tiền Thân, hy vọng Tiền thì có thể nể mặt hai người họ, giao Nhập Giang Long cho họ. Nhưng Tiền Thân không giao Nhập Giang Long, mà mỗi người tặng cho một cái tát tai, còn tặng kèm thêm một chữ cút. Lâu Nghiệp và Phạm Luân bị sỉ nhục, quay đầu vào cung tố cáo, không chỉ cáo trạng Tiền thị sỉ nhục quan lại triều đình, mà còn vạch trần việc che giấu khâm phạm triều đình. Vì nể mặt vương thừa tướng và vương quý phi, hoàng đế không xử phạt công khai, nhưng âm thầm lệnh Kỳ Lân vệ điều tra kỹ việc này. Dưới sự dẫn dắt cố ý của Tiêu Phàm, Kỳ Lân vệ nhanh chóng điều tra ra Tiền Thân âm thầm nuôi dưỡng tử sĩ. Hoàng đế biết được thì vô cùng tức giận, nảy sinh nghi kỵ đối với Tiền Thân và cả tộc Vương thị, thậm chí che giấu khâm phạm chỉ là chuyện nhỏ. Điều thực sự chí mạng là việc này sẽ lôi ra bí mật ta âm thầm nuôi dưỡng tử sĩ. Phát hiện ký chủ gặp nguy cơ đầu tiên sau khi xuyên không, kích hoạt nhiệm vụ man thiên quá hải dối trời vượt biển, yêu cầu nhiệm vụ giải quyết sự kiện Nhập Giang Long và đảm bảo việc tử sĩ không bị phát hiện. Nói thì dễ thật đấy, ván cờ này căn bản là tử cục, không giao người, họ tất sẽ cáo lên chỗ phụ hoàng. Kỳ Lân vệ điều tra, việc ta nuôi tử sĩ cũng sẽ lộ tẩy. Giao ra càng không được. Tên này vừa vào đại lao Kỳ Lân vệ,
quay đầu sẽ bán ta sạch sành xanh. Cách an toàn nhất là diệt khẩu. Nhưng tên này có thể rút lui toàn thân dưới sự bao vây của hàng trăm bộ khoái. Mấy chục hộ vệ vương phủ này, rốt cuộc là ai diệt khẩu ai, thật khó nói. Tiêu Phàm à Tiêu Phàm, ngươi vừa ra tay đã tạo tử cục cho ta nhỉ? Tác giả rốt cuộc sợ ta sống đến đại kết cục đến mức nào chứ? Phản diện này thuần túy bị tác giả làm cho giảm IQ rồi. Lạc Dương lệnh nếu là nhận được giấy mới, biết nhập Giang Long trốn trong vương phủ, vậy Tiêu Kiếm trực tiếp đòi tờ giấy đó lại là được rồi. Điều tra xem là ai viết, phản thủ chẳng phải có thể lôi kẻ chủ mưu ra ngoài sao? Bàn phím gửi cho ngươi viết đi. Chờ đã, đúng rồi, tờ giấy. Bức mật thư Phạm Luân nhận được là do Tiêu Phàm đích thân viết, người khác không nhận ra, ta chẳng lẽ không nhận ra sao? Giỏi thật, độc giả nguyên tắc không lừa mình. Điện hạ, người ngoài cửa rốt cuộc nên xử lý thế nào? Gấp cái gì? Đã tìm đến tận cửa rồi, cô tự nhiên phải đích thân ra gặp. Đi, xem trong tay họ rốt cuộc cầm bằng chứng gì. Khiêu thống lĩnh, hạ quan đã nói rất rõ ràng rồi. Chúng ta không phải mạo phạm Tề Vương điện hạ, chỉ là phụng pháp độ triều đình bắt giữ khâm phạm. Nếu trong phủ không có nhập Giang Long, để chúng ta vào kiểm tra một phen, tự nhiên cũng có thể trả lại sự trong sạch cho Tề Vương điện hạ. Kiểm tra, các ngươi là cái thá gì mà cũng xứng khám xét Tề Vương phủ? Khiêu thống lĩnh, xin hãy thận trọng lời nói. Thận trọng cái gì? Lão tử hôm nay đặt lời ở đây. Đừng nói các ngươi là một Hà Nam Doãn, một Lạc Dương lệnh. Cho dù hình bộ thượng thư đích thân đến, cũng đừng mơ đặt chân vào Tề Vương phủ. Lâu đại nhân là Hà Nam Doãn, Phạm đại nhân là Lạc Dương lệnh, đều là quan lại triều đình. Ngươi là cái thá gì mà dám vô lễ với hai vị đại nhân như vậy? Điện hạ, tiểu nhân câm miệng. Còn không quỳ xuống, tiểu nhân đáng chết, xin điện hạ tha tội. Ngươi đắc tội đâu phải là cô, phải tạ tội với ai? Còn phải để cô dạy ngươi sao? Lâu đại nhân, Phạm đại nhân, là tiểu nhân ăn nói hàm hồ, xin hai vị đại nhân tha tội. Điện hạ bớt giận. Khiêu thống lĩnh cũng là vì hộ chủ sốt sắng, nhất thời lỡ lời. Theo ý hạ quan thấy, chuyện này cứ bỏ qua đi, vì Lâu đại nhân đã cầu tình cho ngươi, hôm nay cô tha cho ngươi một lần, cút. Sau này còn dám dựa hơi Tề Vương phủ mà đi đắc tội người khác bên ngoài, cô đích thân đánh gãy chân ngươi. Dạ, đa tại điện hạ. Cô ngự hạ không nghiêm, để hai vị đại nhân chê cười rồi. Ôi, điện hạ nghiêm trọng quá rồi, nghiêm trọng quá rồi. Tên ngốc nguyên chủ kia, trước tiên tát người ta hai cái, sau đó lại bảo người ta vào trước mặt hoàng đế mà tố cáo đến chết. Kiểu kéo thù hận này, ai thích làm thì làm. Tề Vương điện hạ, có chuyện vẫn mong điện hạ thứ lỗi. Lâu đại nhân cứ nói đừng ngại. Đêm qua Phạm đại nhân nhận được một bức mật thư. Trong thư nói đại đạo giang hồ triều đình đang truy nã là nhập Giang Long, hiện tại đang trốn trong Tề Vương phủ. Hạ quan và Phạm đại nhân đều cảm thấy chuyện này thực sự hoang đường. Tề Vương điện hạ thân phận tôn quý, sao có thể liên quan đến một đại đạo giang hồ chứ? Vì thế chúng tôi nghi ngờ, rất có thể là có kẻ cố ý xá họa cho điện hạ, cho nên mới cả gan tới cửa, hy vọng điện hạ có thể để chúng ta vào phủ kiểm tra một phen, vừa có thể bắt giữ khâm phạm, cũng có thể trả lại sự trong sạch cho điện hạ. Tiêu Phàm, ngươi không phải muốn mượn dao giết người sao? Vậy hôm nay chúng ta cùng xem thanh đao này, rốt cuộc sẽ chém vào người nào? Lâu đại nhân, vừa rồi ngài nói gì? Có kẻ tố cáo cô che giấu khâm phạm triều đình nhập Giang Long. Điện hạ hiểu lầm rồi, không có, tuyệt đối không có ý đó. Hạ quan và Phạm đại nhân chỉ là nhận được mật báo, lo lắng có kẻ mượn việc này xá họa điện hạ, cho nên mới muốn vào phủ kiểm tra một phen, trả lại sự trong sạch cho điện hạ. Cô thân là thân vương đại ninh, trước giờ luôn phụng công thủ pháp, chưa từng làm bất cứ việc gì trái pháp luật, không ngờ hôm nay lại có kẻ dám sỉ nhục cô như vậy. Phạm đại nhân, bức mật báo đó đâu? Đưa đây cho cô xem. Cô cũng muốn biết, rốt cuộc là kẻ nào dám chụp lên đầu cô cái mũ to lớn như vậy. Điện hạ mời xem. Điện hạ, nhưng tờ giấy này có gì không đúng sao? Chữ này cô nhận ra? Ồ, điện hạ nhận ra. Không sai, đây là bút tích của Tam Hoàng huynh Tiêu Hoàng. Tề Vương điện hạ, chuyện chữ viết tạm thời không bàn tới. Theo ý hạ quan, chi bằng vẫn nên để chúng tôi vào phủ kiểm tra. Nếu không tìm thấy nhập Giang Long, tự nhiên cũng có thể chứng minh sự trong sạch của điện hạ. Phạm đại nhân, sao ngài vẫn không hiểu? Hạ quan ngu muội, xin điện hạ chỉ giáo cho. Vấn đề hiện tại đã không còn là nhập Giang Long rốt cuộc có ở trong phủ cô hay không nữa, mà là có kẻ đang âm thầm thao túng việc này. Nếu các người thật sự tìm thấy nhập Giang Long trong phủ cô, làm sao chứng minh là cô che giấu hắn, chứ không phải là có kẻ muốn hãm hại cô, cố ý đưa hắn vào Tề Vương phủ. Nhưng nếu các ngươi không lục soát được gì, lại làm sao chứng minh không phải cô đã sớm nhận được tin gió, nên đã chuyển người đi rồi. Cho nên từ lúc các ngươi nhận được phong thư nặc danh này, chuyện này bản thân nó đã không còn nói rõ ràng được nữa rồi. Vậy theo ý điện hạ, chuyện này nên xử lý thế nào? Đơn giản thôi. Chuyện này liên quan đến cô, lại liên quan đến Tam Hoàng huynh, đã không còn là chuyện hai vị quan địa phương như các ngươi có thể tra xét được nữa. Hai vị đại nhân, theo cô vào cung, diện kiến phụ hoàng. Tiêu Hoàng, ngươi muốn kéo lửa đốt lên người ta, vậy để xem phụ hoàng nghi ngờ ai trước. Rông thật đấy. Chữ viết của con trai ruột, người già như ngài chắc là không nhận ra đâu nhỉ?
Bệ hạ có truyền tam hoàng tử vào cung không? Ê, nô tài hiểu rồi. Truyền khẩu dụ của bệ hạ, tuyên tam hoàng tử Tiêu Hoàng lập tức vào cung diện thánh. Tuân chỉ. Thành rồi, giờ phụ hoàng không còn nghĩ đến chuyện tại sao Tiêu Kiếm lại chứa chấp tội phạm triều đình nữa, mà là tại sao Tiêu Hoàng lại lén lút đi cáo giác em trai ruột của mình. Chỉ cần vấn đề thay đổi, Văn Cơ này vẫn còn nước để đi. Tam hoàng tử đến. Ta, không phải chứ, tác giả, ngươi bị bệnh à? Chỉ là một nam chính thôi mà, có cần thiết phải tạo hình hắn đẹp trai thế này không? Nhìn cái gì mà nhìn, chưa từng thấy nam nhân à? Nhi thần Tiêu Hoàng bái kiến phụ hoàng. Hỏng rồi, đây chính là hào quang nhân vật chính. Ngươi còn chưa làm gì cả. Phụ hoàng đã bắt đầu đau lòng rồi. Tam hoàng huynh, mấy năm không gặp. Hoàng huynh quả nhiên càng ngày càng anh tuấn. Thất đệ quá khay rồi, giả vờ đi. Ngươi cứ tiếp tục giả vờ đi. Liên Ngọc, nô tài có mặt, đưa cho hắn xem. Sao có thể chứ, bức thư này làm sao đến được tay phụ hoàng? Chà, nhân vật chính cũng biết hoàng sao? Nói đi, tại sao lại nặc danh cáo giác em trai ruột của mình? Cái đó, nếu nó thực sự làm chuyện sai trái, ngươi làm anh trai hoàn toàn có thể khuyên bảo nó. Nó nếu không nghe, ngươi cũng có thể đến nói với trẫm. Nhưng ngươi lại cố tình nặc danh báo quan vào lúc nửa đêm, mượn tay ngoại thần để tra xét em trai ruột Tiêu Hoàng. Đây là đạo làm huynh của ngươi sao? Nhi thần có tội, chỉ là Nhi thần biết thất đệ có thể đã lầm đường lạc lối, lại sợ khuyên bảo đường đột sẽ gây tác dụng ngược, hết cách mới muốn mượn tay Phạm đại nhân để tra rõ chuyện này. Tất cả những gì Nhi thần làm chỉ là sợ thất đệ một bước sai, từng bước sai, vãi thật, còn có thể viết thế này cơ à? Rõ ràng là muốn giết ta, qua miệng ngươi sao lại trở thành tình huynh đệ hòa thuận thế này? Nếu thật sự vì tốt cho Kiệt Nhi, tại sao ngươi không đích thân đến gặp nó? Cho dù nó không nghe ngươi, tại sao ngươi không đến gặp trẫm, mà lại làm ầm ĩ lên đến quan phủ? Ngươi có biết chuyện này một khi truyền ra ngoài, thứ mất mặt chính là hoàng gia. Phu hoàng, từ nhỏ đến lớn, một năm Nhi thần có thể gặp người được mấy lần. Nhi thần không phải không muốn gặp phụ hoàng, chỉ là Nhi thần không biết mình có tư cách đó hay không. Đến rồi, tuyệt kỹ sát thủ của nhân vật chính, tuổi thơ bất hạnh. Thôi được, nể tình ngươi cũng vì lo lắng Kiệt Nhi lầm đường lạc lối, lần này trẫm không phạt ngươi. Tạ ơn phụ hoàng, nhưng ngươi phải nhớ kỹ, chuyện của hoàng gia không được tự ý làm ầm ĩ ở quan phủ nữa, nếu còn có lần sau, trẫm tuyệt đối không nhẹ tay. Nhi thần xin ghi nhớ. Cái gì gọi là lo lắng cho ta? Hắn rõ ràng là nhắm vào mạng của ta mà, khóc 2 tiếng là xong chuyện rồi. Hào quang nhân vật chính không cần tuân theo luật lệ cơ bản nữa à? Lâu Thanh, Phạm Thanh, thần có mặt. Chuyện này dừng ở đây thôi, không cần trả nữa. Nhưng bệ hạ, Hiệp Giang Long, chấm mệt rồi, lui ra cả đi. Tề Vương ở lại. Nhi thần cáo lui. Đuổi hết mọi người đi, lại chỉ giữ lại mình ta. Ông già này muốn làm gì đây? Ngươi không có gì muốn thú nhận với trẫm sao? Phụ hoàng, Nhi thần ngu muội, không biết phụ hoàng đang nói về chuyện gì, phải bắt trẫm nói toạc ra sao? Được, vậy trẫm hỏi ngươi, Nhiếp Giang Long có phải đang bị ngươi giấu trong Tề Vương phủ không? Phủ nhận thì Kỳ Lân vệ chắc chắn sẽ tra ra. Thừa nhận, Nhiếp Giang Long một khi rơi vào tay phụ hoàng, vẫn có khả năng khai ra tử sĩ, đi một vòng lớn, lại quay về thế bí rồi. Trẫm đang hỏi ngươi đấy, là hay không là? Là. Ngươi đường đường là hoàng tử mà lại chứa chấp tên tội phạm bị triều đình truy nã. Tiêu Kiệt, ngươi muốn làm gì? Phụ hoàng minh giám, Nhi thần tuyệt đối không có lòng làm phản. Nhi thần ban đầu hoàn toàn không biết hắn chính là Nhiếp Giang Long, chỉ là có người nói với Nhi thần, người này võ nghệ cao cường, có sức vạn người không địch nổi. Nhi thần nhất thời này sinh lòng yêu tài, muốn giữ hắn lại làm hộ vệ thân cận. Cho đến tận hôm nay, Lâu đại nhân và Phạm đại nhân tìm đến cửa, Nhi thần mới biết hắn lại là tội phạm triều đình. Nhi thần nhìn người không rõ, suýt nữa phạm phải sai lầm lớn, xin phụ hoàng trách phạt. Lời này là thật sao? Những lời Nhi thần nói, câu nào cũng là sự thật. Nếu có nửa câu hư ngôn, Nhi thần nguyện chịu thiên lôi đánh, múa lôi oanh đỉnh. Tiền Thâm, lời thề này là thanh ngươi phát đấy. Sau này có sấm sét, ngươi tuyệt đối đừng tìm đến ta. Đã triệu tập những kẻ đáng gờm thực sự bên cạnh phụ hoàng, đến phủ Tề Vương giết Nhiếp Giang Long, ném thi thể trước cửa nha môn huyện Lạc Dương. Tuân chỉ. Thế là giải quyết xong. Lần này trẫm có thể coi như ngươi tuổi trẻ vô tri. Nếu còn có lần sau, trẫm tuyệt đối không tha thứ. Nhi thần ghi nhớ. Đa tạ phụ hoàng long ân. Suýt chút nữa, chỉ thiếu chút nữa thôi. Ông già hoàng đế này khó đối phó hơn Tiêu Hoàng nhiều. Nhưng cuộc giao phong đầu tiên xem như hòa. Chúc mừng ký chủ đã hoàn thành nhiệm vụ, nhận được đạo cụ ngẫu nhiên Kim Ti Giáp. Kim Ti Giáp đao kiếm khó thương, có thể ngăn chặn hầu hết các đòn tấn công từ binh khí thông thường. Thứ này không tệ. Chúc mừng ký chủ đã ngăn chặn thành công âm mưu hãm hại của con cưng thế giới Tiêu Hoàng, đạt được 500 điểm thiên mệnh của Tiêu Hoàng. 500 tuy không nhiều, nhưng là thứ cướp được từ tay Tiêu Hoàng, vẫn thấy thơm hơn là đồ hệ thống tặng. Hệ thống, Tiêu Hoàng còn lại bao nhiêu điểm thiên mệnh? 99.500 điểm. Bao nhiêu? Vậy giá trị thiên mệnh khởi đầu của hắn là 10 vạn.
Chính xác, mỗi lần 500, 10 vạn chia cho 500. 200 lần, ta phải thắng hắn 200 lần. Ngươi đang đùa ta à? Lần này ký chủ chỉ thành công tự bảo vệ mình, chưa gây ra tổn thương thực chất cho con cưng thế giới, do đó chỉ có thể đạt được 500 điểm thiên mệnh. Ký chủ càng gây ra tổn thất lớn cho Tiêu Hoàng, điểm thiên mệnh đạt được càng nhiều, thế còn tạm được. Vậy điểm thiên mệnh bị ta đoạt đi, có ảnh hưởng gì đến bản thân Tiêu Hoàng không? Đương nhiên là có, mỗi khi mất đi 2 vạn điểm thiên mệnh, Tiêu Hoàng sẽ ngẫu nhiên mất đi một BUFF thiên mệnh. BUFF thiên mệnh, khi điểm thiên mệnh của Tiêu Hoàng về không, hào quang nam chính của hắn sẽ hoàn toàn biến mất, đến lúc đó hắn chỉ là một người bình thường. Cái này ta thích nghe. Hiện tại hắn có những BUFF gì? Tiêu Hoàng hiện có 5 BUFF thiên mệnh. BUFF thiên mệnh 1, vô hạn sinh mệnh, chừng nào hào quang nam chính vẫn còn, cho dù gặp phải nguy hiểm thế nào, Tiêu Hoàng đều sẽ không thực sự chết, không thể giết chết, không thể giết chết. BUFF thiên mệnh 2, Nguyệt lão ban phúc, gia tăng cực đại thiện cảm tự nhiên của người khác giới, hầu hết phụ nữ đều sẽ nảy sinh thiện cảm tự nhiên với Tiêu Hoàng. Tác giả thật không biết xấu hổ. BUFF thiên mệnh 3, thiên hạ quy tâm, hiện tại trong thiên hạ dễ dàng nảy sinh sự đồng tình với Tiêu Hoàng, thậm chí nảy sinh ý niệm sĩ vi chi kỳ giả từ. Cướp nhân tài của ta đúng không? BUFF thiên mệnh 4, ngôn chi hữu lý, lời nói có lý, lời Tiêu Hoàng nói dễ dàng được người khác công nhận hơn. Thì ra là vậy. Thảo nào phụ hoàng vừa rồi rõ ràng đang rất giận, kết quả bị hắn nói vài câu là lung lay, là gã này tự mang theo hào quang tất cả những gì ta nói đều đúng, có thể hiểu như vậy. BUFF thiên mệnh 5, các tinh cao chiếu, cơ hội tự tìm đến cửa, gặp sữa hóa lành, cả đời vận may đi theo. Không thể giết, phụ nữ yêu, nhân tài tự dâng hiến, nói gì người khác cũng tin, ra cửa còn nhặt được cơ duyên, thế này thì còn đánh đấm gì nữa. Tác giả cứ gửi thẳng ngôi vị hoàng đế cho hắn là xong, không được, phải xem bản thân mình đã. Hệ thống mở bảng thuộc tính. Thông soái trung bình, võ lực quầy quặt, trí lực tạm ổn, mị lực 93, quả nhiên Gen nhà họ Tiêu vẫn rất đáng tin cậy. Mặc dù những thứ khác không ra gì, nhưng đẹp trai thì đúng là đẹp trai thật. Xem hệ thống của Tiêu Hoàng đi. Có phải bị lỗi rồi không? 4 chỉ số 100 xuất hiện là max cấp. Là sao? Tác giả, người yêu đứa con cưng này đến mức nào vậy? Gương mặt duy nhất ta tự hào còn bị hắn đè bẹp 7 điểm. Thật quá đáng. Ký chủ không cần nản lòng, chỉ cần ký chủ thay đổi được những tình tiết quan trọng và gây ra tổn thất lớn cho Tiêu Hoàng, sẽ có cơ hội vĩnh viễn tước bỏ thuộc tính của hắn. Đồng thời, ký chủ có thể thông qua nhiệm vụ và giá trị thiên mệnh để vĩnh viễn nâng cao thuộc tính bản thân, nghĩa là hắn có thể giảm, ta có thể tăng. Chính xác. Tiêu Hoàng, nếu ngay từ đầu ngươi đã không định để ta sống, vậy thì ta cũng không cần phải bàn chuyện huynh đệ với ngươi nữa. Hôm nay bị hắn chơi một phố, cứ thế mà bỏ qua sao? Bản vương ngủ không yên được. Thủ đoạn kinh điển nhất mà phản diện đối phó với nam chính là gì nhỉ? Đúng rồi, cướp cơ duyên của hắn. Cướp nhân tài của hắn quá chậm, phản diện đối phó nam chính đương nhiên phải cướp nữ chính trước. Lạc Dương đệ nhất tiêu kinh quật nơi ăn chơi chắc táng, mỹ tiểu mỹ nhân không thiếu thứ gì, mà ở đây người nổi tiếng nhất chỉ có một. Công tử muốn nghe đàn hay muốn tìm cô nương uống rượu? Các cô nương ở Diệu Nhân Phường của chúng tôi đều là những người có tiếng nhất thành Lạc Dương, không cần. Vậy công tử đây là? Ta tìm Liên Nhi. À, không khéo rồi. Liên Nhi cô nương tối nay thân thể bất an, không tiện tiếp khách, để lão thân đổi cho công tử vài cô nương ân cần hơn nhé. Không cần, tối nay ta chỉ gặp Liên Nhi. Chính là đêm nay, Vũ Văn Hiên ám sát Tả Kiêu vệ tướng quân Chu Yến, bị thương nặng bỏ trốn, sau đó ngẫu nhiên vào nhà Tiêu Hoàng, nam chính cứu mỹ nhân, chỉ thương ám muội, đệ nhất nữ chính chính thức lên sóng. Nếu công tử nhất định muốn gặp, vậy quy tắc của Diệu Nhân Phường công tử chắc hẳn đã nghe qua. Trả lời đúng 3 câu đố của Liên Nhi cô nương, tự nhiên sẽ gặp được nàng. Trả lời câu đố không say, không hứng thú, tối nay ta đến để gặp người, chứ không phải đến để thi khoa cử. Nói vậy là công tử cố tình đến gây rối. Nơi có thể hiểu như vậy. Công tử đã từng nghe qua mấy năm trước, có con trai của một vị đại thần tam phẩm gây rối ở đây, nay trong ngày bị ném xuống thuyền, ngày hôm sau cha hắn liền bị cách chức, cả nhà bị lưu đày đến lĩnh Nam. Ngươi đang nói đến cựu hộ bộ thị lang Vu Trạch phải không? Công tử đã rõ chuyện triều đình như vậy, nghĩ đến cũng không phải người thường. Đã như vậy, thì hà tất phải làm khó lão thân? Vì ngươi thích bàn về chỗ dựa đến thế. Vậy chúng ta cùng bàn về chỗ dựa xem sao. Tề Vương chính là câu lão thân có mắt không tròng, mạo phạm Tề Vương điện hạ, xin điện hạ thứ tội. Đứng lên đi, cô hôm nay không có hứng thú gây phiền phức cho ngươi, chỉ muốn gặp Liên Nhi. Điện hạ, hoàng thất có lệnh nghiêm ngặt, nếu điện hạ tối nay xuất hiện tại mà tin tức ở Diệu Nhân Phường lan ra ngoài, e rằng đang đe dọa cô sao? Lão thân không dám. Vậy ngươi chắc cũng biết thêm một chuyện nữa, cô không chỉ là Tề Vương, còn là cháu ngoại duy nhất của Vương thừa tướng. Nếu tin tức cô tối nay ở Diệu Nhân Phường bị lộ ra ngoài, ngươi cho rằng ngoại công sẽ thu dọn ta, hay là thu dọn các người? Điện hạ nói đùa rồi, Diệu Nhân Phường chúng ta với thừa tướng đại nhân nào có quan hệ gì? Đều là người thông minh cả, hà tất phải giả vờ hồ đồ. Điện hạ, Liên Nhi đêm nay thật sự thân thể không khỏe, hay là để lão thân gọi Hương Nhi, Hạnh Nhi đến, hai người bọn họ nhất định sẽ hầu hạ tốt điện hạ. Điện hạ chờ một chút, đợi đã. Điện hạ còn có phân phó gì? Ý của cô là Hương Nhi, Hạnh Nhi cùng với Liên Nhi tất cả cùng đến. Điện hạ, kiên nhẫn của cô có hạn, một nén nhang. Nếu cô vẫn không thấy Liên Nhi, ta sẽ dỡ bỏ Diệu Nhân Phường này. Đến lúc đó ngươi có thể đoán xem, ngoại công là tìm ta tính sổ, hay là tìm các ngươi tính sổ.
Lão thân đi mời Liên Nhi cô nương ngay đây. Công chúa, tên Tề Vương kia cứng mềm đều không ăn, nhất quyết đòi gặp người. Tề Vương Tiêu Kiếm, hắn không đến sớm không đến muộn, lại cứ chọn đúng tối nay mà đến. Thôi bỏ đi, trước tiên gặp hắn một lần, sau khi tống khứ hắn đi rồi, ta sẽ đi tìm Chu Yến. Công chúa, Tiêu Kiếm kẻ này danh tiếng vô cùng tệ, nếu hắn dám có ý đồ bất chính với người, trực tiếp giết hắn. Ta biết rồi. Quả nhiên là một tên ăn chơi trác táng. Hoàng tộc Đại Ninh nếu ai cũng như vậy, vậy thì vong quốc sớm cũng tốt. Không hổ là nữ chính số 1. Tác giả này đúng là dồn hết kinh phí lên mặt cô ta rồi. Nhìn thấu mọi sự. Quả nhiên là cầm kịch bản nữ chính. Trí tuệ và mị lực được đẩy lên mức tối đa, võ lực cũng cao đến mức vô lý. Nhưng cái tên hiển thị trên bảng thông số lại là Liên Nhi chứ không phải Vũ Văn Hiên. Xem ra cái kỹ năng rách này không dùng để xem thân phận ẩn của người khác được. Điện hạ, sao Liên Nhi tỷ tỷ vừa đến, người liền chỉ nhìn mỗi tỷ ấy thế? Chỉ là trời cũng đã khuya rồi. Hay là để ta và Hương Nhi bồi điện hạ nghỉ ngơi nhé? Hi, kế sách độc thật đấy. Lại dùng cái này để thử thách một hoàng tử trẻ tuổi. Đã như vậy, Liên Nhi không làm phiền nhã hứng của điện hạ nữa. Đừng mà. Cùng nhau cả đi. Tề Vương điện hạ, tiểu nữ tử chỉ bán nghệ không bán thân, mong điện hạ tự trọng. Hiểu lầm rồi. Ý của ta là nàng bán nghệ, còn bọn họ thì chuốc rượu. Nghe nói Liên Nhi cô nương có tài đàn tuyệt đỉnh Lạc Dương, đã đến rồi thì đàn một khúc đi. Được. Sát khí muốn văng cả lên mặt ta rồi. Điện hạ, một khúc đã xong. Liên Nhi thân thể khó chịu, xin phép cáo lui trước. Đàn thêm một khúc nữa. Khúc vừa rồi nghe rất hay, câu me vẫn chưa đáp. Điện hạ, tiểu nữ tử thực sự không chịu nổi nữa rồi. Vậy sao, đằng kia có giường đó. Nghỉ ngơi một lát, tỉnh rồi lại tiếp tục. Ta muốn giết hắn. Ngay bây giờ giết hắn. Được. Thập diện mai phục. Đây là muốn tiễn mình lên đường đây mà. Được rồi, cô cũng nên về thôi. Điện hạ đi thong thả. Yên tỏa chỉ đường liễu. Pháo trấn hải thành lâu. Nhưng quy dạ bán giả quy nhân. Điệp túy hoa gian hoa túy điệp. Lục mục xâm xâm. Tung thủy vô đồ dương liễu. Tứ thủy tục tập. Giang hà hồ hải tuyền trạch. Liên Nhi cô nương, đàn rất hay. Hôm khác cô lại đến. Hắn rõ ràng có thể trả lời hết mọi câu hỏi. Tiêu Kiếm, ngươi đã đùa giỡn bổn công chúa suốt cả một đêm. Món nợ này ta ghi nhớ rồi. Ây ra, chúc mừng ký chủ đã ngăn cản thành công. Tiêu Hồng và Vũ Văn Hiên lần đầu gặp gỡ. Đi chơi thuyền hoa cả đêm, còn có thể rút được 1000 điểm thiên mệnh từ nam chính. Làm phản diện thế này cũng quá thoải mái đi. Đông Thị đã tìm chưa? Tìm rồi à? Thế còn thành Nam cũng không có à? Một người sống sờ sờ, lại còn là đường Tề Vương, các người lại có thể làm lạc mất người sao? Hồ quản gia, điện hạ đã về rồi. Tổ tông, cuối cùng người cũng về rồi. Điện hạ, lão nô có một lời, không biết có nên nói hay không. Vậy thì nói đi. Điện hạ nếu thực sự ưng ý cô nương nào, cứ việc đón về phủ là được. Nhưng người thân là hoàng tử, một đêm không về, nếu để bệ hạ hoặc quý phi nương nương biết được, e là lão nô lắm lời rồi. Hồ bá, người nói đúng. Cô sau này sẽ chú ý. Hồ bá, điện hạ gọi ta là Hồ bá. Trong nguyên tắc, ông lão này bị kiếp trước đánh mắng cả đời, cuối cùng lại là người duy nhất nhặt xác cho hắn. Còn nữa, người trong phủ đêm qua đều vất vả rồi, mỗi người thưởng 1 lượng bạc. Điện hạ đã nhận tiền rồi, tự nhiên cũng phải biết lời nào không nên nói. Lão nô hiểu ạ. Điện hạ, còn một việc quan trọng nữa. Nói, ngày mai là lễ mừng thọ 70 tuổi của Thái hậu. Suýt chút nữa quên mất việc này. Tôn Nhi dùng tinh huyết của mình làm mực, liên tục viết suốt 49 ngày. Đứa trẻ ngoan, tam hoàng tử Tiêu Hoàng được sắc phong Tần Vương. Ngày mai chính là ngày Tiêu Hoàng thực sự cất cánh. Đào vàng mừng thọ nặng 70 cân. Thực không hổ là kẻ giàu có. Thái hậu thiếu vàng sao? Điện hạ, lão nông nghe nói ở phía đông thành có nhà kia cất giữ một quả đào thọ hình thành tự nhiên, hay là mua về dâng lên Thái hậu? Hồ bá, chủ ý này của ông còn hơn cả quả đào vàng 70 cân kia. Huyết thư kim cang kim, đào thọ gì đó đều không được. Vạn sự không quyết được thì có thể hỏi hệ thống. Tương truyền là chỉ cốt xá lợi của Phật tổ để lại sau khi nhập diệt. Năm xưa được Cao Tăng Thiên Trúc đưa vào Trung Nguyên, cung phụng tại Tề Vân Tháp, chùa Bạch Mã, Lạc Dương. Mấy chục năm trước Tề Vân Tháp bị chiến hỏa hủy hoại, xá lợi từ đó thất lạc. Đắt thật đấy. Ngờ đổi thành công. Tiêu Hoàng, ngươi dâng huyết tinh, ta dâng xá lợi Phật tổ.
ngày mai xem ai lấn át ai. Tôn Nhi chúc hoàng tổ mẫu phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Tốt tốt tốt, đứng lên cả đi, dưới đất lạnh lắm. Tiêu Hoàng đâu? Khá lắm, lại bắt đầu rồi. Rõ ràng có thể đứng hàng đầu, lại cứ muốn lùi ra sau, rồi chờ người khác phát hiện. Không hổ là nam chính, đứa trẻ đó là thế tử nhà nào vậy? Hoàng thượng, cả người cũng không nhận ra sao? Sao người lại mặc áo thất mãng vậy? Đến rồi, màn ra vẻ này vẫn để hắn diễn thành công. Hắn không phải thế tử vương phủ nào cả, mà là tam hoàng tử Tiêu Hoàng. Tam hoàng tử, mẫu phi hắn là Tống Tài Nhân. Tống Tài Nhân chỉ là một tài nhân xuất thân cung nữ thôi mà. Mẫu hậu không nhớ cũng là bình thường. Nương, con cầu người, nói ít mấy câu đi. Thái hậu năm xưa cũng xuất thân là cung nữ. Tiêu Hoàng, lại đây. Tôn Nhi Tiêu Hoàng, thỉnh an hoàng tổ mẫu. Mau đứng lên để hoàng tổ mẫu xem nào. Chớp mắt đã lớn thế này rồi, sao bình thường không biết vào cung thăm hoàng tổ mẫu? Tôn Nhi tự nhiên luôn nhớ mong hoàng tổ mẫu. Chỉ là, còn người nữa, một hoàng tử, sao lại đứng sau thế tử? Là Tôn Nhi nhất thời đứng sai chỗ ạ. Hoàng thượng, rốt cuộc là sao? Nó còn chưa được phong vương, đứng cùng hoàng tử đã được phong vương, vốn dĩ đã không phù hợp. Thanh nương, hôm nay rốt cuộc nàng đứng về bên nào? Hoàng Nhi năm nay 20 rồi nhỉ? Hoàng thượng sao còn trì hoãn chưa phong vương cho nó? Chấm bận việc quốc gia, nhất thời sơ suất thôi. Hừ, sơ suất. Hay là hoàng thượng thấy con của cung nữ sinh ra không xứng phong vương? Mẫu hậu nói quá lời rồi. Hôm nay là lễ mừng thọ của Ai gia. Ai gia muốn xin hoàng thượng một ân huệ. Tước hiệu tần vương chẳng phải vẫn còn chồng sao? Vậy phong cho Hoàng Nhi làm tần vương đi. Không đúng, trong nguyên tắc rõ ràng là sau khi dâng huyết tinh mới phong vương. Sao lại sớm hơn rồi? Con cưng của diện mạo, cơ duyên liên tiếp, vận may đi theo. Được, ngươi là nhân vật chính, ngươi có lý. Theo thông lệ, hoàng tử do tài nhân sinh ra chỉ được phong vương 2 chữ. Thông lệ lại không phải là tổ tông chi pháp, có gì mà không thể phá. Ngược. Vậy theo ý mẫu hậu, chọn ngày sắc phong tam hoàng tử Tiêu Hoàng làm tần vương. Nhi thần tạ ơn phụ hoàng, tạ ơn hoàng tổ mẫu. Thôi được, đã không cản được ngươi cất cánh. Vậy ta sẽ bay cao hơn ngươi. Tam hoàng tử. Giờ phải gọi là tần vương rồi. Thái hậu yêu thương ngươi như vậy, hôm nay đại thọ, không biết tần vương đã chuẩn bị lễ vật gì. Thân nương ơi, sao bà lại đưa thang cho nó nữa vậy? Cháu ngoan, hoàng tổ mẫu không cần thứ gì quý giá, chỉ cần sau này con thường xuyên đến thăm Ai gia là được. Tôn Nhi tự nhiên sẽ đến. Nhưng hôm nay, Tôn Nhi quả thực đã chuẩn bị một lễ vật mừng thọ cho hoàng tổ mẫu, một cuốn kinh thư. Thế này cũng gọi là lễ mừng thọ sao? Cười đi, cứ tiếp tục cười đi, lát nữa tất cả sẽ bị vả mặt. Là con tự tay chép sao? Phải à? Đây là huyết kinh. Tôn Nhi từng gặp một vị cao tăng, ông nói dùng tinh huyết của người thân nhất là mực, liên tục viết kim cang kinh suốt 49 ngày, có thể cầu phúc kéo dài tuổi thọ cho người thân. Tôn Nhi không có gì quý giá, không mua nổi những bảo vật hiếm có, chỉ có thể dùng máu của mình để cầu xin hoàng tổ mẫu bình an trường thọ. Đứa trẻ ngoan, sao con lại ngốc thế này? Đến rồi, cảnh danh giá của Nguyên Nhật. Kiếm Nhi, hôm nay là đại thọ 70 tuổi của hoàng tổ mẫu con đã chuẩn bị lễ mừng thọ gì? Nương, hôm nay nhiều lời như vậy, tổng cộng cũng có một câu là giúp ta. Bẩm mẫu phi, Nhi thần hôm nay không mang theo thọ lễ. Không mang thì thôi vậy, tấm lòng đến là được rồi. Nghĩ chắc là Tề vương hôm nay ra ngoài vội vã quá, nhất thời quên mang theo. Sau yến tiệc bảo hạ nhân trong phủ đưa vào cung là được. Tôn hoàng hậu thật là lương thiện mà. Trong nguyên tắc, khi Tiêu Tịch vẫn còn đang phân vân có nên xử tử Nguyên Thâm hay không, Tôn hoàng hậu là người duy nhất mở lời cầu tình. Hoàng tổ mẫu và hoàng hậu nương nương hiểu lầm rồi. Tôn Nhi chỉ là hôm nay không định dâng lên đồ ăn thôi, chứ không phải không chuẩn bị lễ vật cho hoàng tổ mẫu. À, Tôn Nhi biết hoàng tổ mẫu một lòng lễ Phật, cho nên vẫn luôn muốn vì hoàng tổ mẫu tìm kiếm một món chí bảo của Phật môn, hy vọng Phật tổ từ bi có thể phù hộ hoàng tổ mẫu cả đời bình an, không bệnh không tai. Không biết thất đệ đã tìm được bảo vật gì? Nói ra cũng thật kỳ lạ, chắc là tấm lòng hiếu thảo của ta đã cảm động được Phật tổ. Phật tổ lại hiển linh báo mộng cho ta, ban cho ta một món chí bảo Phật môn. Sáng hôm sau tỉnh dậy, quả nhiên phát hiện bên cạnh giường có một món chí bảo. Không biết bảo vật mà Phật tổ ban cho là gì, chi bằng lấy ra cho hoàng tổ mẫu, vài chư vị cùng mở mang tầm mắt. Ta đã lấy danh nghĩa của hoàng tổ mẫu vật quy nguyên chủ rồi. Khởi bẩm hoàng thượng, khởi bẩm thái hậu nương nương, chu chỉ của Bạch Mã Tự là Thông Đạt đại sư đang cầu kiến ở ngoài cung. Mau mời vào. Bần tăng Thông Đạt đại diện cho Bạch Mã Tự, toàn tự tạ ơn ân điển của thái hậu. Từ hôm nay trở đi, tăng chúng trong chùa mỗi ngày sẽ tụng kinh cầu phúc cho thái hậu, nguyện Phật tổ phù hộ thái hậu trường thọ an khang. Đại sư quá lời rồi,
Hoàng tổ mẫu ta đem Phật tổ xá lợi hoàn trả cho quý tự, là xuất phát từ lòng thành kính hướng Phật, chứ không phải tham cầu sự báo đáp của quý tự. Phật tổ xá lợi không phải do ai ra tìm về, mà là Tề Vương tìm về. Đại sư muốn tạ thì hãy tạ Tề Vương đi. Hoàng tổ mẫu nói sai rồi. Phật tổ xá lợi không phải do ta tìm về, mà là Phật tổ cảm nhận được tấm lòng hiếu thảo của ta, chủ động hiển linh ban cho ta. Ha ha ha. Quy chung lại, vẫn là vì nguyên nhân của Hoàng tổ mẫu, ta mới có được Phật tổ xá lợi. Thông đạt đại sư, đương nhiên là phải tạ Hoàng tổ mẫu, mọi quả đều có nhân. Thái hậu thành tâm, Tề Vương hiếu tâm, mới cảm động Phật tổ hiển linh, khiến xá lợi được nhìn thấy ánh mặt trời một lần nữa. Bần tăng thay mặt toàn bộ Bạch Mã tự, tạ ơn Thái hậu và Tề Vương điện hạ. Đây là thọ lễ tốt nhất mà ai ra nhận được hôm nay. Tề Vương không chỉ giải tỏa một tâm sự cho ai ra, mà còn xóa được món nợ cũ của Phật môn thời Đại Ninh Thái Tổ. Mọi chuyện sẽ không dừng lại ở đây đâu. Hoàng tổ mẫu, vì người đã nói quả của Tôn Nhi là tốt nhất, vậy người có thể đáp ứng cho Tôn Nhi một yêu cầu không? À, chuyện này, ha ha ha, Tề Vương nói không sai. Con có yêu cầu gì cứ việc mở lời. Chỉ cần ai ra làm được, nhất định sẽ cố gắng đáp ứng con. Tôn Nhi năm nay đã 17. Các vị hoàng huynh khi bằng tuổi Tôn Nhi đều đã nạp phi rồi. Ha ha ha. Hoàng tổ mẫu còn tưởng là yêu cầu gì chứ? Có phải là bảo bối Tôn Nhi của ai ra đã để mắt tới thiên kim nhà nào? Muốn ai ra đây đi cầu hôn giúp con à? Đúng vậy. Hừ hừ. Kiếm Nhi, con nếu muốn nạp vương phi, chấm ban hôn cho con là được. Việc gì phải làm phiền hoàng tổ mẫu của con? Hoàng thượng nói vậy là không đúng. Chuyện của cháu nội nhà mình, sao có thể gọi là làm phiền chứ? Vì cháu ngoan của ai ra đã mở lời rồi. Hoàng thượng đừng tranh mối nhân duyên này với ai ra. Nói đi cháu ngoan, con để mắt tới cô nương nhà ai rồi? Tô Giao, cháu gái của quốc tử giám tế tiểu Tô Hoành. Tô Giao chẳng phải là thanh mai trúc mã của Tiêu Hoàng sao? Trong nguyên tắc, Tiêu Hoàng sau khi được sắc phong làm Tần Vương không lâu, liền chủ động đến Tô phủ cầu hôn, không chỉ giành được mỹ nhân, mà còn nhận được sự ủng hộ hết mình của phe văn quan thanh lưu nhà họ Tô. Hoàng tổ mẫu, việc này tuyệt đối không được ạ. Đây là vì sao? Tôn Nhi và Tô tiểu thư từ nhỏ đã thanh mai trúc mã, tư định chung thân. Nàng thể cả đời này chỉ gả cho Nhi thần, Nhi thần cũng thể cả đời này chỉ cưới nàng. Láo xược. Đại sự hôn nhân, lẽ ra phải tuân theo lệnh cha mẹ, lời người làm mối. Tư định chung thân, chẳng phải là hoang đường sao? Con thân là hoàng tử, lẽ ra phải làm gương, vậy mà sao lại biết sai còn phạm? Hoàng huynh, sao huynh có thể như vậy? Đệ đối với Tô tiểu thư tuy ngưỡng mộ đã lâu, nhưng phát hồ tình, chỉ hồ lễ, chưa bao giờ làm ra chuyện vượt quá quy củ. Vậy mà huynh lại, mình vừa mới có chút hy vọng, thực sự phải vì Giao Nhi mà từ bỏ tất cả sao? Phu hoàng, Nhi thần biết lỗi rồi. Cái đồ nhân vật chính quái quỷ gì vậy? Điểm mấu chốt của ngươi đâu? Nguyên tắc của ngươi đâu? Khi thấy bá đạo của ngươi đâu? Con biết lỗi là tốt rồi. Đã là Kiếm Nhi đề xuất muốn cưới tiểu thư nhà họ Tô trước, con thân là hoàng huynh thì đừng tranh giành với nó nữa. Sau này con nếu để mắt tới cô nương nhà khác, chấm bàn hôn cho con là được. Hoàng Nhi, phu hoàng con nói không sai. Con là hoàng huynh, vì một người phụ nữ mà tranh phong ghen tuông với em trai mình, truyền ra ngoài chẳng phải khiến thiên hạ chê cười sao? Đây, các con đều là cháu của ai gia. Ai gia tuyệt đối sẽ không thiên vị bất kỳ ai trong các cháu. Sau này con nếu để mắt tới cô nương nhà khác, ai ra đây với tư cách là hoàng tổ mẫu cũng sẽ ban cho con một chỉ ban hôn. Chuyện nạp phi lớn như vậy, sao không bàn bạc với bổn cung? Lý do bà ta tức giận không phải vì ta tự ý nạp vương phi, mà là giận ta không cưới Vương Du.
Trong nguyên tắc Vương Du cũng là một trong những hậu cung của Tiêu Hoàng. Vương Du gả cho Nguyên Thâm làm Tề Vương phi, nhưng lại tư thông với Tiêu Hoàng nhiều năm, không chỉ mật báo mà còn tặng cho Nguyên Thâm trên đỉnh đầu một thảo nguyên Hurandua xanh mướt. Mẫu phi, ngươi hy vọng con làm thái tử không? Bổn cung đương nhiên hy vọng. Cho nên bổn cung mới bảo con cưới con gái nhà họ Vương, kết thêm thông gia với nhà họ Vương. Vậy nếu con không cưới con gái nhà họ Vương, ngoại công sẽ không ủng hộ con nữa sao? Điều đó thì không đâu. Con dù sao cũng là cháu ngoại của nhà họ Vương, đã cưới hay không cưới, nhà họ Vương đều sẽ ủng hộ con. Vậy tại sao không mượn mối hôn sự này để lôi kéo một thế lực khác? Vậy con bỏ mặc bao nhiêu con gái của trọng thần không cưới, lại đi cưới cháu gái của một quan tam phẩm? Một vị quốc tử giám tế tiểu thì có trợ lực gì lớn chứ? Mẫu phi không biết đó thôi. Tô Hoành quản lý quốc tử giám nhiều năm, nhiều lần đảm nhiệm vai trò chủ khảo. Muôn nửa quan viên trẻ tuổi trong triều đều tự nhận là môn sinh của ông ta. Sĩ tử thiên hạ càng coi ông ta là lãnh tụ thanh lưu. Ta nếu làm con rể nhà họ Tô, danh vọng này chính là của ta. Trong nguyên tắc Tiêu Hoàng chính là đi con đường này, từng bước ngồi lên vị trí chữ quân. Vậy tại sao con không bảo bổn cung đi cầu hôn, lại đi làm phiền thái hậu? Tô Hoành và ngoại công không hòa thuận. Nếu mẫu phi ra mặt, nhà họ Tô chưa chắc đã đồng ý. Hoàng tổ mẫu ra mặt, nhà họ Tô không dám khước từ. Nhưng con cưới cháu gái của Tô Hoành, ngoại công bên kia liệu có không vui không? Ông ấy vui hay không vui thì có can hệ gì tới ta? Chẳng bao lâu nữa, cả nhà họ Vương sẽ là bùn Bồ Tát qua sông. Ốc còn không mang nổi mình ốc. Ta sẽ tìm cơ hội giải thích với ngoại công, ông ấy sẽ hiểu thôi. Sau này làm gì cũng phải bàn bạc trước với mẫu phi, tuyệt đối không được tự ý hành động nữa. Cha. Hải Nhi cáo lui. Tiểu nhân bái kiến Tề Vương điện hạ. Linh Nhi cô nương nói thân thể đã khá hơn nhiều, tối nay đặc biệt mời Tề Vương điện hạ đến Diệu Nhân phường tụ họp, về bẩm báo với Linh Nhi cô nương. Tối nay ta nhất định sẽ đến. Thờ. Điện hạ đoán xem nô gia là ai? Chuyện này còn phải đoán sao? Đương nhiên là bảo bối Hình Nhi của ta rồi. Điện hạ thật hư hỏng, đến cả giọng của Tinh Nhi mà cũng không nghe ra, mà còn dám gọi người ta là bảo bối. Điện hạ đoán sai rồi, phải tự phạt 3 chén đầy. Hừ ha ha ha. Có 2 vị mỹ nhân kề bên, ta có tự phạt 30 chén thì đã sao? Ha ha ha. Liên Nhi, có phải cô nghĩ nhiều rồi không? Vị Tề Vương này nhìn thế nào thì cũng là một kẻ lãng tử ham chơi hưởng lạc. Nhưng mọi chuyện đều quá trùng hợp. Đêm ta chuẩn bị ám sát Chu Yến, hắn xuất hiện, lại còn quấn lấy cả đêm. Lúc đến thăm dò tướng quân phủ, thì người đã đi nhà trống. Sáng nay mật báo truyền về tin tức, lệnh điều động là bút tích của Vương Trọng. Lý do là Chu Yến đắc tội Tiêu Kiệt. Nếu những điều này không phải là trùng hợp, nếu thực sự là như vậy, thân phận của chúng ta đã bại lộ rồi. À, ta sẽ thử hắn lần cuối. Nếu hắn thực sự có vấn đề, tối nay sẽ ra tay. Ha ha ha. Liên Nhi cô nương cuối cùng cũng đến rồi, làm ta chờ đợi một hồi lâu đấy. Ta thấy điện hạ trong phòng chơi rất vui vẻ mà. Đâu có ý chờ đợi nô gia. Ha ha ha, nếu Liên Nhi cô nương cảm thấy bị lạnh nhạt, chi bằng cùng ngồi lại đây uống 2 chén. Điện hạ không tò mò sao? Tại sao tối nay nô gia lại chủ động mời điện hạ đến đây gặp mặt? Chẳng lẽ không phải vì Liên Nhi cô nương nhớ ta sao? Điện hạ nói đùa rồi, Liên Nhi là vì đêm trước thân thể không khỏe, đãi ngộ không tốt với điện hạ, trong lòng bất an. Tối nay đặc biệt chuẩn bị chút rượu mỏng để tỏ lòng xin lỗi, hy vọng điện hạ đừng trách tội nô gia. Liên Nhi cô nương quá lời rồi. Cô xinh đẹp khuynh thành như vậy, ta làm sao nỡ giận cô chứ? Điện hạ không giận là tốt rồi. Nô gia cũng yên tâm. Nghe nói kẻ nào đắc tội điện hạ, thông thường đều không có kết cục tốt đẹp. Nô gia tự nhiên cũng sợ. Quả nhiên không ngoài dữ liệu của ta. Cô ta hẹn ta đến đây, chẳng qua chỉ là muốn xác nhận việc Chu Yến bị điều khỏi kinh thành có liên quan đến ta hay không. Hề hề, có sao? Không biết Liên Nhi cô nương có phải là đã nghe thấy lời đồn đại nào không? Có thể nói cho ta nghe một chút không? Điện hạ cũng biết đấy, Diệu Nhân phường cái gì cũng có, tam giáo cửu lưu đủ cả. Nô gia nghe được lời đồn nói rằng Chu tướng quân của Tả Kiêu vệ vì đắc tội điện hạ nên bị phái đi Dương Châu bình loạn. Đây không phải là lời đồn, mà là chuyện có thật. Nhưng Liên Nhi cô nương yên tâm, ta chỉ tàn nhẫn với đàn ông thôi, nhưng với phụ nữ, đặc biệt là những mỹ nhân như Liên Nhi cô nương,
Ta lại rất dịu dàng đấy. Chu Yến bị điều khỏi kinh thành. Quả nhiên là hắn làm. Liên Nhi cô nương cho rằng còn có nguyên nhân nào khác sao? Chỉ cần có ta ở đây, Tiêu Hoàng đời này đừng hòng gặp được Vũ Văn Hiên. Tiểu thư không xong rồi. Đông Nhi, ngươi bị làm sao vậy? Sao lại hoảng loạn như thế? Tiểu thư, đại sự không xong rồi. Người trong cung đã tới, là đến để tuyên chỉ. Người trong cung đến tuyên chỉ sao? Phái người đến quốc tử giám thông báo cho tổ phụ đi, hoặc là đến Hàn Lâm viện thông báo cho phụ thân ta là được mà. Có gì mà phải hoảng hốt? Tiểu thư, không phải thánh chỉ của hoàng thượng, là ý chỉ của thái hậu. Thái hậu nương nương đang yên đang lành, sao lại ban chỉ cho Tô gia chúng ta? Ý chỉ của thái hậu nương nương thì đương nhiên sẽ có tổ mẫu đi tiếp chỉ. Ngươi chỉ là một nha hoàn nhỏ, có gì mà phải hoảng sợ? Tiên sảnh tiếp chỉ đi. Nô tỳ đã lén nghe được nội dung ý chỉ, có liên quan đến tiểu thư người, nên nô tỳ mới vội vàng chạy tới thông báo cho tiểu thư. Đông Nhi, ngươi đừng khóc nữa, mau nói cho ta biết, chuyện này nói sao đây? Tiểu thư, thái hậu muốn ban hôn cho người. Ban hôn cho tam hoàng tử Tiêu Hoàng sao? Tiểu thư, nếu là tam hoàng tử, tại sao ta lại thấy đau lòng đến thế? Là thất hoàng tử Tiêu Kiệt. Đông Nhi, muội nhất định phải đích thân đưa bức thư này cho tam hoàng tử, và nói với ngài ấy rằng canh 4 đêm nay ta đợi ngài ấy ở cầu Thông Tiên. Đông Nhi, muội có nguyện ý rời khỏi Lạc Dương cùng ta không? Tiểu thư, người muốn tư bôn cùng tam hoàng tử sao? Tiểu thư đi đâu? Đông Nhi sẽ theo đó mà đi. Ai đó? Là ta, Đông Nhi của Tô phủ. Tiểu thư nhà ta phái ta đến tìm tam hoàng tử. Tam hoàng tử? Có phải ngài đã biết chuyện thái hậu nương nương ban hôn cho tiểu thư nhà ta rồi không? Tô tiểu thư bảo muội tìm ta có chuyện gì sao? Tiểu thư nhà ta bảo ta đích thân đưa bức thư này cho ngài. Người còn nói canh tỵ đêm nay đợi ngài ở cầu Thông Tiên. Ta đã biết rồi. Tối nay ta nhất định sẽ đến đúng giờ. Vậy tiểu nhân về bẩm báo với tiểu thư ngay đây. Tối nay ta đợi nàng ở cầu Thông Tiên. Nha đầu nhà họ Tô muốn ngươi cùng nàng ta tư bôn sao? Vậy ngươi có định tư bôn cùng nàng ta không? Ta không biết. Một con nhỏ tài nhân leo rừng mà đòi uống canh sâm sao? Hoàng thượng có chỉ, tất cả hoàng tử trong cung đều phải dọn ra ngoài ở. Ngươi mang mệnh trời trong người, trước nhiều quán phải chịu đựng bao nhiêu mài giũa, sau này vinh hiển không gì sánh bằng. Nói đơn giản là, đây là vấn đề chọn Giang Sơn hay chọn mỹ nhân. Ngươi phải suy nghĩ cho kỹ. Ngươi đã trải qua bao nhiêu khổ nạn, đã bỏ ra bao nhiêu nỗ lực mới chịu đựng được đến bước đường ngày hôm nay. Ta đã nói rồi, thiên mệnh nằm trong tay ngươi. Thiên hạ sớm muộn gì cũng là vật trong túi của ngươi. Vì một người đàn bà mà từ bỏ tất cả có đáng không? Tiêu Kiếm, trẫm không giết ngươi, thề không làm người nữa. Sao giờ này ngươi mới đến? Xin lỗi nàng. Không cần nói xin lỗi với ta, nơi này không phải chỗ để nói chuyện. Chúng ta phải mau chóng tìm cách rời khỏi Lạc Dương. Muộn một chút là người của Tô phủ và trong cung sẽ đến tìm chúng ta đấy. Ta xin lỗi, Giao Nhi. Ta không thể đưa nàng đi được. Ta xin lỗi, Yêu Nhi. Ta không thể đưa nàng đi được. Tại sao? Nếu là trước kia, ta nhất định sẽ không chút do dự mà đưa nàng đi. Trước kia thì được. Tại sao bây giờ lại không thể? Ta có phải vì sắp được phong làm Tần Vương nên không nỡ vứt bỏ vinh hoa phú quý sắp nắm trong tay sao? Sao nàng lại biết chuyện này? Ta hiểu rồi. Trước kia người nguyện ý đưa ta đi là vì khi đó người chẳng có gì cả. Chẳng có gì là không buông bỏ được cả. Nhưng bây giờ thì khác rồi. Chàng sắp trở thành Tần Vương điện hạ cao quý.
Ha ha, chàng không thể nào vứt bỏ được đâu. Vinh hoa phú quý khó khăn lắm mới giành được. Để cùng ta làm một người dân thường. Yêu Nhi, mọi chuyện không như nàng nghĩ đâu. Nàng vẫn chưa hiểu rõ ta là người thế nào sao? Vậy chàng nói cho ta biết mọi chuyện là thế nào. Và chàng là hạng người gì? Nàng còn nhớ những gì ta từng nói với nàng không? Ta mang trong mình thiên mệnh, đã định sẵn sẽ trở thành chủ nhân của thiên hạ này. Trên vai ta gánh vác quá nhiều thứ, chứa đựng quá nhiều kỳ vọng. Ta không thể vứt bỏ tất cả để cùng nàng từ bôn. Đó là sự vô trách nhiệm với thiên hạ. Yêu Nhi à, nàng là người hiểu ta nhất. Ta sinh ra đã định sẵn là người không tầm thường, không thể cùng nàng phiêu bạt chân trời góc bể. Vậy ra chàng không muốn tư bôn cùng ta, không phải vì phong hiệu Tần Vương này, mà là vì chàng không thể buông bỏ cái gọi là thiên hạ trong miệng chàng, phải không? Ta hỏi chàng lần cuối cùng, nàng thật sự vì cái gọi là vương đồ bá nghiệp của ta mà thà trơ mắt nhìn ta gả cho nam nhân khác sao? Giao Nhi, nàng hãy tin ta. Nàng cho ta thêm chút thời gian, đợi thêm một thời gian nữa, ta nhất định sẽ đoạt lại nàng từ tay Tiêu Kiệt. Không cần đâu, Tiêu Hoàng. Coi như ta đã gửi gắm nhầm người, là ta nhìn lầm ngươi rồi. Từ đêm nay trở đi, ta Tô Giao và ngươi không còn bất kỳ quan hệ nào nữa. Tiêu Tuyệt, ta, Tiêu Hoàng, nhất định phải tự tay giết người. Thờ, là một nhân vật phản diện, ta vẫn còn hơi thiếu tàn nhẫn thì phải. Thầy, điều gì đến rồi cũng sẽ đến. Nơ, đưa con gái xuống đi. Hôm nay là ngày đại hỷ, dù thế nào con cũng phải lộ chút nụ cười, nếu không để Tề Vương thấy được. Con biết rồi ạ. Tạ điện hạ. Điện hạ, tiểu nữ tuổi còn nhỏ, nếu có chỗ nào không chu toàn, mong người bao dung cho. Thái phó đại nhân nói quá lời rồi. Dương Nhi đã vào Tề Vương phủ của cô, thì chính là thê tử của bản vương. Tên con rể này, so với lời đồn đại lại hoàn toàn khác biệt. Ôi, hôm nay tân lang thật là tuấn tú, ha ha ha. Hoàng tổ mẫu lại trêu chọc Tôn Nhi rồi. Kiệt Nhi, sự sắp xếp của mẫu phi hôm nay, con thấy có hài lòng không? Lúc này còn tranh giành danh tiếng làm gì? Mẫu phi đã vất vả rồi. Kiệt Nhi, trước kia con còn nhỏ, hồ đồ, trẫm không truy cứu. Nay sau khi đại hôn, con đã là người trưởng thành rồi, lời nói hành động phải cẩn trọng. Nếu còn hồ đồ làm bậy, trẫm tuyệt đối không tha thứ. Nhi thần xin ghi nhớ. Hoàng thượng, ngài đại hỉ nói những điều này làm gì ạ? Ha ha ha, là trẫm lỡ lời rồi. Đã là đại hỉ, trẫm sẽ tặng con một phần hạ lễ. Tề Vương Tiêu Kiếm, nghe phong. Tề Vương Tiêu Kiếm khiêm tốn lễ độ, ôm văn nhĩ nhã, đặc biệt sa phong chức Thanh Châu đại đô đốc. Không thử. Đinh đông, chúc mừng ký chủ đã thành công cướp trước Tiêu Hoàng, giành được chức sa phong đại đô đốc, đoạt được 2000 điểm thiên mệnh của Tiêu Hoàng. Quanh quẩn nỗi nhớ của người, sưởi ấm lan tỏa trong lòng bàn tay ta. Dẫu đã đến, nhất bái thiên địa. Nhị bái cao đường. Phu thê giao bái. Vì một thoáng hoa nở ấy, dẫu có qua lại bao lần, bỏ lỡ rồi lại lướt qua nhau. Mọi hỉ nộ ái ố của người, ta đều đã sớm tiên liệu. 3000 đóa hoa nở rộ chỉ vì một mình người lưu luyến. Lần đầu gặp người, trăng sáng chỉ vì một thoáng hoa nở ấy. Dẫu có qua lại bao lần, bỏ lỡ rồi lại lướt qua nhau. Mọi hỉ nộ ái ố của người, ta đều đã sớm tiên liệu. 3000 đóa hoa nở rộ chỉ vì. Chúc mừng ký chủ thành công cưới được Tô Diêu, đạt được 5000 điểm thiên mệnh của Tiêu Hoàng. Tiếc nuối thông báo với ký chủ, Tiêu Hoàng đã cướp Vương Du thành công, khấu trừ 5000 điểm thiên mệnh. Ngươi nhầm rồi à? Ta đâu có định cưới Vương Du. Ngươi có thể không cần Vương Du, nhưng không được để Tiêu Hoàng cướp mất. Điện hạ tỉnh rồi. Dậy thôi. Lát nữa đi cùng ta vào cung dâng trà cho mẫu phi.
À, người không khỏe sao? Nếu ngày mai mới vào cung cũng không muộn. Không phải ta chưa mặc y phục. Điện hạ ra ngoài trước có được không? À, Đông Nhi này trong nguyên tắc cũng là hậu cung của Tiêu Hoàng. Ta có thể không thu nhận, nhưng tuyệt đối không được để cô ta rơi vào tay Tiêu Hoàng. Bảo vệ điện hạ và vương phi. À, à, à. Điện hạ là thân vàng ngọc, sao phải vì ta mà? Nàng là thê tử của ta, bảo vệ nàng là điều nên làm. So với Tiêu Hoàng, nàng mới là người ta nên gửi gắm chân tình. Vào cung rồi đừng nhắc đến chuyện bị ám sát. Ta không muốn mẫu phi lo lắng. Cũng đừng nói cho người khác biết. Tại sao? Đương nhiên là vì thích khách chính là do ta sắp đặt mà. Lắm người nhiều miệng, truyền ra ngoài dù sao cũng khiến mẫu phi phiền lòng. Yên tâm, chính ta sẽ tự điều tra rõ ràng. Mẫu phi, trà nguội rồi. Thờ. Có vợ rồi là quên luôn mẹ. Khởi bẩm nương nương, thôi phu nhân cầu kiến. Diêu Nhi, con đi ngồi xuống đi. Đi mời người vào đây. Nương nương, tối qua sau tiệc rượu của Tề Vương, Ngọc Nhi đã không thấy đâu nữa. Hộ vệ nói nó rời phủ trước, nhưng cả đêm không thấy về nhà. Thiếp thân thật sự hết cách rồi. Ngọc Nhi vốn dĩ hiểu chuyện, sao lại có thể cả đêm không về? Cứu mẫu đừng lo, nếu ta đoán không lầm, biểu muội lúc này đang ở trong trạch viện của Tam ca. Tam hoàng tử, có phải huynh thích Tô Diêu tỷ tỷ không? Sao muội biết? Hôm qua huynh nhìn tỷ ấy là thấy đau lòng. Lúc bái đường huynh không từ mà biệt, còn cả tối qua huynh gọi tên Diêu Nhi suốt đêm. Ta không trách huynh. Tối qua là ta tự nguyện. Tiêu Kiệt, tất cả đều là do Tiêu Kiệt. Tam hoàng tử, huynh có đi cầu hôn nhà ta không? Không sao đâu, ta có thể đợi. Thanh danh nhà họ Tiêu đều bị ngươi làm cho mất sạch rồi. Phu nhân muốn trách thì cứ trách ta. Mọi sai lầm đều là lỗi của Tiêu Hoàng ta. Hủy hoại danh tiết của cô ấy. Sau này cô ấy phải gả cho ai đây? Cứu mẫu đưa biểu muội về trước đi, để lâu lời ra tiếng vào càng nhiều hơn. Nhà họ Ung chúng tôi sẽ không bỏ qua như vậy đâu. Nàng nghe ta giải thích đi. Tam hoàng tử điện hạ, ta là Tề Vương phi, là đệ muội của huynh. Xin tự trọng. Được. Tề Vương phi, cho ta một cơ hội giải thích. Không cần. Chuyện đã xảy ra rồi. Huynh nên gánh vác trách nhiệm của một người đàn ông đi, phu quân. Chúng ta đi thôi. Tô Diêu, tất cả đều là âm mưu của Tiêu Kiếm. Hắn cố tình chia rẽ chúng ta. Tất cả đều là lựa chọn của chính huynh, thì liên quan gì đến người khác? Tề Vương là phu quân của ta. Từ nay về sau, ta không muốn nghe huynh nói xấu hắn nửa lời. Chúc mừng ký chủ đã thành công gây ra tổn thương vĩnh viễn cho Tiêu Hoàng, khiến tâm linh hắn chịu đả kích không thể khôi phục, đoạt lấy 3,000 điểm thiên mệnh của Tiêu Hoàng. Điểm mị lực của Tiêu Hoàng vĩnh viễn giảm 2. Điện hạ, ta và Tam hoàng tử trước kia thật sự không có. Tại sao không gọi là phu quân giống như lúc nãy? Ta thích nghe nàng gọi ta là phu quân. Phu quân, chuyện quá khứ hãy để nó qua đi. Ta chỉ biết rằng nàng bây giờ là của ta. Phu quân, chúc mừng ký chủ đã khiến nữ chính hoàn toàn yêu mình, đặc biệt tặng thưởng điểm mị lực đạt mức tối đa. Đây là chuyện tốt cực đại.
Hỷ sự từ đâu mà ra? Ta hỏi nàng. Vương Ngọc là ai? Là con gái của Lương Châu đại đô đốc Vương Thành, là cháu gái của thừa tướng Vương Sùng. Nếu nàng cưới nàng ta, liền thành cháu rể của Vương Sùng. Tiêu Kiệt là cháu ngoại dù thân đến mấy cũng mang họ khác. Nhưng nếu ngươi trở thành cháu rể, đứa con Vương Ngọc sinh ra mới chính là cháu ngoại của Vương gia. Nếu ngươi là Vương Sùng, ngươi chọn ai? Ta biết ngươi hận Vương quý phi, kéo theo đó là hận cả Vương gia. Nhưng ngươi đã sinh ra trong hoàng tộc, thì phải có tâm cơ của bậc vương giả. Ngươi phải biết việc gì quan trọng hơn. Ngươi cưới Vương Ngọc, chính là leo lên được cái cây đại thụ Vương gia này. Đợi sau này ngươi nắm giữ thiên hạ, lúc đó thanh toán Vương gia vẫn chưa muộn. Nhưng nay ta không được sủng ái, lại đang tranh giành ngôi vị với Tiêu Kiệt. Vương gia chưa chắc đã chịu gả Vương Ngọc cho ta. Ngươi và Vương Ngọc đã có sự thực vợ chồng. Nàng ta danh tiết đã mất, không gả cho ngươi thì còn gả cho ai? Nếu Vương gia không đồng ý, ngươi cứ đêm đêm lẻn vào Vương phủ hẹn hò với nàng ta. Đợi đến khi nàng ta mang thai con của ngươi, Vương gia tự khắc sẽ cầu xin ngươi cưới. Làm vậy có phải quá hèn hạ rồi không? Vương Ngọc dù sao cũng vô tội. Hồ đồ, làm việc lớn không câu nệ tiểu tiết, sao có thể mang cái lòng nhân từ đàn bà ấy được? Con gái Tô Giao cùng con rể về thăm nhà, xin ra mắt ông nội, bà nội, cha, mẹ và chư vị trưởng bối. Con rể Tiêu Kiếm, xin ra mắt chư vị trưởng bối, mau mau đứng lên, người một nhà không cần đa lễ. Rõ ràng Tam hoàng tử mới là cháu rể ta ưng ý nhất, nhưng y trời trêu ngươi. Điện hạ đã gọi lão phu một tiếng ông nội, vậy lão phu xin được lấy tư cách người già mà nói thẳng, xin ông nội chỉ giáo. Nghe nói việc Thái hậu ban hôn là do điện hạ đã dùng hết sức yêu cầu tại tiệc mừng thọ. Ngươi chưa từng gặp mặt Giao Nhi, tại sao nhất quyết phải cưới nó? Thục nữ hiền thục, quân tử yêu cầu. Hồi Hoa Đăng đã từng may mắn được gặp một lần, kinh ngạc như thiên nhân. Lúc đó đã thể không phải nàng thì không cưới. Đã nói đến nước này, lão phu xin nói lời khó nghe trước. Gần đây có môn sinh hỏi Tô gia có phải vì ngươi cưới Giao Nhi xong liền ủng hộ ngươi vào Đông cung hay không? Lão phu đều một mực phủ nhận. Giao Nhi là Giao Nhi, Tô gia là Tô gia. Lão phu làm quan cả đời, không muốn cuốn vào tranh đoạt ngôi vị. Điểm này mong điện hạ thông cảm. Ông nội cứ yên tâm, ta cưới Giao Nhi thuần túy là vì tình cảm mến mộ, không liên quan gì đến tranh đấu đảng phái hay tranh ngôi. Trong nguyên tắc, Tô Hồng cũng nói với Tiêu Hoàng như vậy. Cuối cùng chẳng phải vẫn dốc hết sức lực cả nhà để giúp hắn chiếm lấy Đông cung sao? Đây là tác phẩm của danh sĩ tiền triều Ngụy Trương, lão phu trân quý nhiều năm, hôm nay tặng lại cho điện hạ. Dù sau này có thể vào Đông cung hay không, mong ngươi hãy lấy Giang Sơn xã tắc làm trọng. Đã là tâm ý của ông nội, con rể không dám đoạt lấy vật yêu thích, tranh dù quý giá đến mấy cũng chỉ là vật chết. Giao Nhi mới là cháu gái ta cưng chiều nhất, lão phu chỉ mong hai người tương kính như tân bạc đầu dai lão. Đa tạ ông nội ban thưởng. Bức tranh này đối với Tô Hồng mà nói đã là một trong số ít những vật chân quý nhất trong phủ. Ông ta chịu nhường lại, chính là trong lòng đã công nhận ta là cháu rể này rồi. Ta lại là chuyện của Vương Ngọc. Cô ta đã cùng Tiêu Hoàng rồi, chắc không phải định bảo ta đi dọn dẹp hậu quả cho Tam ca chứ? Điện hạ, người phải giúp đỡ Ngọc Nhi đi. Cữu mẫu hãy đứng dậy trước đã. Thôi được, để bổn cung nói thay cho. Kiệt Nhi, con có muốn nạp Ngọc Nhi làm chắc phi không? Mẫu phi, cữu mẫu, hai người không thấy chuyện này hoang đường sao? Vừa cưới Tô Giao xong lại nạp Vương Ngọc, đây chẳng phải là dẫm đạp mặt mũi Tô gia xuống đất sao? Tô Hồng không lật mặt mới là lạ. Nếu con nhất quyết không chịu, thì không sợ Vương gia gả Ngọc Nhi cho Tiêu Hoàng sao? Đến lúc đó Tiêu Hoàng có được thế lực của Vương gia, con còn tranh giành cái gì nữa? Vương gia không giúp ta, ta lại đỡ phải gánh một đám đồng đội ngu xuẩn. Người của Vương gia đến báo tiểu thư xảy ra chuyện rồi, mời phu nhân về gấp. A, Ngọc Nhi của ta, còn không mau đi theo xem sao? Long Diên Hương, một trong những bằng chứng tội trạng của Vương Sùng trong nguyên tác. Điện hạ nếu thích loại hương này, lão phu có thể sai người đưa một ít đến Tề Vương phủ. Vật ngoại ông yêu thích, cháu không dám đoạt tình. Đã vậy lão phu xin hỏi thẳng, con thật sự không muốn nạp Ngọc Nhi làm chắc phi? Xin thứ lỗi, con không thể tuân mệnh. Đi sao? Chẳng lẽ lại nói cô ta sau khi thành Tề Vương phi của Nguyên Thâm vẫn cứ tiếp tục đội nón xanh cho Nguyên Lượng sao? Chẳng qua là trên Ngọc Nhi mất trinh tiết, không xứng với con thôi đúng không? Phải. Nhưng Ngọc Nhi đại diện cho Vương gia, con chỉ có cưới nàng ta, Vương gia mới không giữ lại chút gì mà giúp con tranh đoạt ngôi vị. Nếu trong lòng con không thoải mái, nạp thêm vài nàng thị thiếp là được. Ngọc Nhi sẽ không nói nhiều đâu. Nguyên Thần cuối cùng bị xử tử, chính vì trong người chảy dòng máu của Vương gia. Không có sự trợ giúp của Vương gia, ta ngược lại bớt đi được một tầng vướng bận. Ngoài ông không cần phải khuyên nữa, ta đã quyết định rồi. Đã như vậy, để bảo toàn thanh danh cho Vương gia, ta đành phải gả Ngọc Nhi cho Tam hoàng tử Tiêu Hoàng. Đối với biểu muội và Tam hoàng huynh mà nói,
có lẽ đều là chuyện tốt. Vậy thì điện hạ tự liệu lấy. Cháu cáo lui. Thờ, quyết liệt với vương gia, sau này chỉ có thể dựa vào chính mình thôi. Đừng kiếm tiền thì cũng không thiếu. Chế muối, thủy tinh, chế đường, xà phòng, nước hoa, ủ rượu. Nhưng muối và sắt là quốc danh, không được đụng vào. Nguyên liệu làm thủy tinh khó tìm, làm đường thì thiếu mía, xà phòng thì thiếu dầu mỡ, nước hoa cần cồn độ tinh khiết cao. Xoay quanh một hồi, vẫn là ủ rượu là khả thi nhất. Điền Trang có vạn mẫu đất, lương thực không thiếu. Hiện nay giá lương thực thấp, một đấu gạo không quá 10 văn tiền, nhưng một đấu rượu ngon có thể bán được 10 lượng bạc. Mấy vạn đánh lương thực nếu đem ủ thành rượu, đó chính là lợi nhuận khổng lồ. Ánh trăng. Phu quân, thiếp có thể vào không? Bên ngoài gió lớn, mau vào đi. Sau này những việc này để hạ nhân làm là được rồi. Cẩn thận kẻo bị lạnh. Thiếp thấy chàng sau khi về phủ cứ một mình nhốt trong thư phòng, sợ chàng có tâm sự. Chẳng qua là viết vài thứ thôi, nàng không cần lo lắng. Phu quân, thiếp có thể hỏi chàng một chuyện không? Nàng muốn hỏi mẫu phi gọi ta vào cung hôm nay nói gì sao? Mẫu phi và vương gia muốn ta nạp Vương Ngọc làm chắc phi. À, vậy chàng đồng ý rồi? Đương nhiên là không rồi. Tại sao chàng không đồng ý? Ta không muốn nàng phải đau lòng. Không chọc nổi thì ta còn không tránh nổi sao? Sáng mai ta sẽ ra ngoài thành ở Điền Trang vài ngày, nàng có muốn đi cùng không? Ha ha ha. Nhanh thêm chút nữa, bổn cung đã dặn rồi, không được chậm trễ dù chỉ một chút. Tiểu nhân xin thỉnh an quý phi nương nương. Nương nương thiên tuế thiên tuế. Đi thông báo cho vương gia và vương phi của các ngươi, nói rằng bổn cung thân giá lâm, bảo họ mau ra nghênh đón. Bẩm nương nương. Tề vương điện hạ, 10 người và vương phi nương nương. Làm sao? Sáng sớm đã ra khỏi thành rồi ạ. Nói là ra ngoài thành ở trang viên để giải sầu. Ngươi nói cái gì? Nương nương bớt giật, là thật à? À. Các nàng cứ ở trong xe, ta xuống xem thử có chuyện gì. Mọi việc hãy cẩn thận. Có chuyện gì vậy? Khởi bẩm điện hạ, hình như phía trước có quan sai đang truy bắt tội phạm. Chúng thần lo sợ sẽ ngộ thương điện hạ và vương phi, nên bảo phu xe dừng xe ngựa lại trước. Người kia là Bàng Hồ, hộ vệ thân cận của Tiêu Hoàng, nhân vật tương tự như Điển Vi hay Hứa Trừ, trung thành tuyệt đối, nhưng lại nghiện rượu như mạng. Các ngươi đi giúp hắn đuổi đám quan sai đó đi. Họ có hỏi gì thì cứ báo danh hiệu Tề Vương của ta. À, điện hạ, chẳng phải chúng ta nên giúp quan sai bắt tội phạm sao? Ngươi đang dạy ta làm việc à? À, thuộc hạ không dám. Còn không mau đi. Ha ha ha. Tình huống gì đây? Điện hạ, tên này không biết điều. Chúng ta bảo hắn không nhúc nhích. Không sao, không trách các người. Ngươi chính là Tề Vương trong miệng bọn họ. Táo bảo, sao có thể ăn nói với Tề Vương điện hạ như vậy? Đúng vậy, ta chính là Tề Vương Tiêu Kiên. Chúng ta không hề quen biết. Tại sao ngươi lại cứu ta? Ta không phải cứu mạng ngươi, ta là đang cứu mạng đám quan sai kia. Ha ha ha, vậy bọn họ thật phải cảm ơn ngươi rồi. Ngươi có biết cái đầu treo bên hông ta là của ai không? Ta không biết hắn là ai, nhưng ta biết hắn chắc chắn không phải người tốt. Sao ngươi biết hắn không phải người tốt? Vì ta nhìn ra ngươi là một hảo hán. Thứ ngươi giết tất nhiên đều là kẻ đáng giết. Ha ha ha, câu này ta thích nghe. Đây là huyện lệnh huyện Thành Cao, tên quan chó chết đó cường đoạt sân nữ, việc ác nào cũng làm. Ta xông vào huyện nha lấy thủ cấp của hắn. Đám quan sai đó không phải đến bắt ta, mà là cầu ta trả lại cái đầu đó cho chúng. Nếu không chúng không có cách nào về báo cáo. Ngươi dù là vương gia, nhưng tính cách của ngươi rất hợp gu Bàng Hổ ta. Có cơ hội ta sẽ đến Lạc Dương tìm ngươi uống vài chén. Dù tên quan đó đáng chết, nhưng ngươi dù sao cũng đã giết quan viên triều đình, e là sẽ bị cả thiên hạ truy nã. Đến lúc đó đừng nói là vào thành Lạc Dương, chỉ sợ vào tiểu lâu uống chén rượu cũng sẽ bị người ta tố giác.
Hay là ngươi đi theo ta đi. Có ta ở đây, không một ai dám gây rắc rối cho ngươi. Đi theo ngươi. Hừ, rượu thì bao đủ. Ha ha ha. Được, cứ quyết định vậy đi. Cung nghênh Tề Vương điện hạ, Tề Vương phi. Trong vườn có tiểu phòng không? Bẩm điện hạ, có ạ. Dẫn ta qua đó xem thử. Quản sự, nhanh lên, nhanh lên. Còn không mau bái kiến Tề Vương điện hạ. Lão bàng, nếm thử đi. Nhạt quá, không đã cơn nghiền. Chế tạo theo bản vẽ này. Ngày mai ta phải dùng. Chuẩn bị thêm một ít thạch cao. Vâng, điện hạ. Sư phụ, đổ rượu vào nồi, thêm thạch cao. Nhóm nửa chưng cất. À Kỳ, đừng vội, vò đầu tiên là của ngươi. Điện hạ quả là bậc thần nhân. Dỗ nước tầm thường lại có thể hóa thành mỹ tiểu như vậy. Từ bây giờ trở đi, số lương thực dư thừa của trang viên đều đem đi nấu rượu. Tường vây phải xây cao lên, điều 100 tráng đinh khỏe mạnh, giao cho bàng hồ huấn luyện. Sau này số bạc trang viên kiếm được, tất cả mọi người trong trang viên đều có phần. Đa tạ điện hạ. Nhưng phương pháp trưng cất không được phép tiết lộ ra ngoài cho bất kỳ ai. Điện hạ cứ yên tâm. Hề ha, hề ha, hề ha. Ta. Việc nấu rượu đã đi vào quỹ đạo, tiếp theo giao lại cho người đó. Nếu có thể cả đời ở lại nơi này, không trở về cái chốn Tu La Trường Lạc Dương kia thì tốt biết mấy. Cha, nếu điện hạ không quay về nữa, Tề Vương phủ e là sẽ tan đàn xẻ nhé. Thống lĩnh hộ vệ của điện hạ là Khiêu Khôn đã mang theo, quá nửa số hộ vệ đầu quân cho Tần Vương rồi. Ta đoạt lấy bảng hồ, hắn đào mất Khiêu Khôn, cũng coi như công bằng. Có cần tuyển thêm hộ vệ mới không? Không vội, ta tự có sắp xếp. Đội ngũ đón dâu kia lên tới tận 5.000 người, gấp đôi lễ đại hôn của Tề Vương nữa đấy. Đến chuyện này cũng muốn so bì. Nhà họ Vương sợ người khác không biết rằng họ đã bỏ ta để chọn Tiêu Hoàng. Điện hạ, hoàng thượng triệu kiến, xin mời theo hạ quan. Tôn nhi bái kiến hoàng tổ mẫu. Nhi thần bái kiến phụ hoàng, hoàng hậu nương nương, mẫu phi. Những ngày qua ngươi không ở Lạc Dương, đã đi đâu rồi? Đưa Vương phi đến nơi phụ hoàng ban tặng, Thất Phượng trang viên để nghỉ ngơi vài ngày. Chỉ là nghỉ ngơi thôi sao? Vậy chuyện của huyện lệnh Thành Cao là Chu Thường, ngươi giải thích thế nào? Là nhi thần sai người làm. Tốt, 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 quả đúng là đứa con ngoan của trẫm. Hoàng thượng, Giai Nhi đây là bị sao vậy? Nàng tự đi mà hỏi đứa con ngoan của nàng ấy. Ta sai người giết huyện lệnh Thành Cao là Chu Thường. Hoàng thân quốc thích sát hại quan lại triều đình, phải bị giáng làm thứ dân trước rồi mới trị tội. Giai Nhi, sao con có thể làm ra chuyện đại nghịch bất đạo như vậy? Hoàng thượng, đều là do thần thiếp không biết dạy con. Mong bệ hạ vì Giai Nhi còn nhỏ tuổi thiếu hiểu biết mà tha cho nó lần này. Thần thiếp nguyện thay con gánh chịu mọi hình phạt. Bệ hạ, thần thiếp thấy có khi trong chuyện này còn có ẩn tình khác. Thất hoàng tử, sao còn chưa mau giải thích nguyên do với phụ hoàng con? Hắn lại dám nói đỡ cho ta. Đã đến lúc thể hiện khả năng diễn xuất của mình rồi. Phụ hoàng, nhi thần sai người giết Chu Thường quả thực có lý do. Vậy sao? Nói trẫm nghe xem. Phụ hoàng, ta giết hắn là để bảo vệ thể diện của phụ hoàng và giang sơn của Đại Ninh. Sau khi biết bàng hổ giết huyện lệnh, ta đã bắt đầu lập kế hoạch. Vừa đến Thất Phượng Sơn Trang, ta lập tức gửi thư tín cho tử sĩ ở kinh thành, yêu cầu họ đến huyện Thành Dương điều tra tội ác của Chu Thường. Không tra thì không biết, tra ra thì giật mình kinh sợ, tham ô nhận hối lộ, coi mạng người như cỏ rác, cấu kết với thổ phỉ, cưỡng đoạt dân nữ, những việc xấu mà một tên tham quan có thể làm, thì tên Chu Thường này đều làm không sót một thứ gì. Ta còn cho tử sĩ thu thập một bản vạn dân thư, thỉnh cầu triều đình bãi miễn, lưu đày Chu Thường. Có lẽ Chu Thường quá bị lòng dân oán hận, rất nhiều bách tính tranh nhau ấn dấu vân tay, quả thực là chết không hết tội. Bệ hạ, hãy tha cho Giai Nhi lần này đi. Thần thiếp nguyện chết thay cho Giai Nhi. Giai Nhi, đỡ mẫu phi con dậy đi. Mẫu phi, ngươi hiểu lầm rồi. Phụ hoàng không phải nói đến con. Đừng tưởng Chu Thường đáng chết vạn lần, là ngươi vô tội. Tại sao không báo cáo với đại lý tự hoặc báo cáo với trẫm, mà lại tự ý sai người giết hắn? Ngươi sợ trẫm bao che sao? Không phải nhi thần không tin tưởng phụ hoàng, mà là có người không đợi nổi nữa. Ai không đợi nổi nữa? Là một lão tướng đã xuất ngũ, từng tham gia trận chiến Hà Tây, dù mang trọng thương trên mình, nhưng cũng nhặt lại được một mạng. Vốn tưởng có thể an hưởng tuổi già, nhưng vì đắc tội với Chu Thường,
nên bị đánh trọng thương. Ta giết Chu Thường là để mang đầu hắn đến trước mặt lão, để lão không phải ôm hận mà qua đời. Tiêu Kế là do cung nữ sinh ra, bước ngoặt cuộc đời giúp hắn ngồi lên ngai vàng, chính là chiến thắng trận chiến Hà Tây, đánh cho người Hồ hàng chục năm không dám phạm biên giới. Nhưng trận chiến Hà Tây vô cùng thảm liệt, 10 vạn đại quân cuối cùng còn sống sót không đầy 3 vạn. Vì vậy Tiêu Kế coi những người từng tham gia trận chiến Hà Tây như anh em sinh tử, mang những thứ này gửi đến Kỳ Lân vệ, công bố tội ác của Chu Thường cho thiên hạ biết. Giai nhi, trẫm xét thấy con cũng vì Giang Sơn đại ninh, lần sau còn tái phạm, trẫm tuyệt đối không tha. Nhi thần xin tuân theo giáo huấn của phụ hoàng. Hoàng thượng, hôm nay là ngày đại hôn của Hoàng Nhi, con phải chủ trì đại cục nữa. À, tân lang quan của chúng ta tới rồi. Hoàng tổ mẫu lại trêu chọc Tôn Nhi rồi. Ha ha ha. Thất đệ cũng ở đây à? Đúng vậy, đệ đặc biệt đến chúc mừng Tam Hoàng huynh đại hôn. Hoàng Nhi, hôm nay con thành hôn, trẫm sẽ không thiên vị ai cả. Tần Vương Tiêu Hoàng tiếp chỉ. Tần Vương Tiêu Hoàng khiêm tốn lễ độ, ôn văn nhĩ nhã, tài năng hơn người, đặc ban chức Ung Châu đại đô đốc, không thử. Nhi thần lĩnh chỉ. Không hổ là nhân vật chính mà, đãi ngộ nên có thể sẽ đến muộn, nhưng tuyệt đối không bao giờ thiếu. Chúng thần bái kiến bệ hạ, thái hậu, hoàng hậu nương nương. Bình thân đi, không cần đa lễ. Tam Hoàng huynh, đệ có chuẩn bị một món quà cho huynh, hy vọng huynh có thể nhận lấy. Thất đệ quá khách sáo rồi, huynh đây sao nỡ để đệ hao tốn như vậy. À, hai thứ này vốn dĩ là do nhà họ Vương cho, chắc chắn sẽ bị trách là ăn cây táo rào cây sung, chi bằng ta tự tay đưa cho Tiêu Hoàng, còn có thể lấy được tiếng thơm. Thất đệ, thứ này quá quý giá, ta không thể nhận. Hai tòa trang viên này là ngoại ông tặng đệ, đệ vẫn luôn không dùng đến, thôi thì chuyển tặng lại cho Tam Hoàng huynh làm quà cưới. Vậy thì huynh tạ ơn thất đệ. À này, ha ha ha. Triều đại này là trọng nông ức thương, vậy mà lại mời cả thương nhân. Nếu Tiêu Hoàng đã mời cả giới thương nhân Lạc Dương, thì nhà họ Đào chắc chắn cũng ở đó. Nhà họ Đào là thế gia thương nghiệp đệ nhất Đại Ninh, bản đồ thương nghiệp trải khắp thiên hạ, dùng từ giàu có địch quốc để hình dung cũng không quá chút nào. Ông nội của Tiêu Giai không thích thương nhân, nhà họ Đào còn bị cuốn vào một vụ án mưu phản không rõ lý do, dẫn đến việc Đào cùng bị giết, tước vị cũng bị triều đình tước đoạt, trở thành thế gia thương nhân có địa vị xã hội thấp kém. Sau khi Đào cùng chết, mục tiêu của nhà họ Đào là khôi phục lại vinh quang tổ tiên. Trong nguyên tắc, nhà họ Đào chính là chọn đặt cược vào Tiêu Hoàng, trở thành túi tiền của Tiêu Hoàng. Tiêu Hoàng cuối cùng đăng cơ làm đế vương. Ha ha ha. Để đề phòng vạn nhất, vẫn nên xác nhận lại thì hơn. Quả nhiên là cô ấy. Không sai, Đào Hàm cũng là một trong những hậu cung của Tiêu Hoàng. Phụ nữ và cả cái túi tiền đó, ta đều phải cướp lấy. Ái chà, thôi được rồi, ha ha ha. Xin hỏi ta có thể ngồi đây không? Không biết vị công tử này họ gì? Tìm đệ ta có việc gì vậy? Ngươi tự xem đi. Tề Vương Tiêu Kiếm. Tề Vương điện hạ, huynh trưởng ta có điều mạo phạm, ta thay mặt huynh ấy xin lỗi điện hạ. Ta chỉ muốn bàn một vụ làm ăn với nhà họ Đào, nhưng lệnh huynh không chào đón ta. Thôi không bàn nữa. Ta xin lỗi điện hạ một lần nữa thay cho huynh trưởng. Nếu điện hạ muốn bàn chuyện làm ăn với nhà họ Đào, ta có thể chuyển lời thay cho gia chủ. Đây chính là lợi ích của quyền cao chức trọng. Rõ ràng là bản thân đang giở thói ngang ngược, người khác vẫn phải liên tục xin lỗi. Chỉ cần yêu cầu của hắn không quá đáng, thì coi như bỏ của chạy lấy người thôi. Ta có một lô rượu, các ngươi nhà họ Đào có không ít tiểu lâu, hy vọng có thể mượn tiểu lâu của các ngươi để bán giúp ta. Không biết rượu của điện hạ dự định bán giá bao nhiêu? 20 lạng một đấu. Điện hạ, cái giá này liệu có hơi đắt quá không? Tin ta đi, rượu của ta hoàn toàn xứng đáng với cái giá đó. Ta tin điện hạ. Nhưng đắt như vậy, e là khách hàng sẽ không chấp nhận được. Nếu bán chạy, đến lúc đó hãy tăng giá sau. Tên hoàng tử này thực sự coi khách hàng là kẻ ngốc sao? Điện hạ, việc này hệ trọng, ta không thể tự mình quyết định, cần phải về bẩm báo với gia chủ. Vài hôm nữa ta sẽ đích thân ghé thăm. Sau khi các ngươi nếm thử rồi hãy quyết định. Chỉ cần đã uống rượu của ta, tuyệt đối sẽ không thấy ta bán đắt. Nếu không còn việc gì khác, ta xin phép cáo lui trước. Đào cô nương, ta hy vọng lần sau gặp lại, nàng có thể thay bằng nữ trang. À,
Thuộc hạ giả nghĩa, tham kiến điện hạ. Việc ở huyện Trình Ngao làm rất tốt. Đây là phần thưởng xứng đáng cho các ngươi. Lấy đi chia nhau đi. Thuộc hạ tạ ơn điện hạ. Ta hiện có một nhiệm vụ mới muốn giao cho các ngươi đi làm. Sau khi xong việc, ta sẽ có trọng thưởng khác. Xin điện hạ cứ phân phó. Hãy đi một chuyến đến Ngư Dương, giúp ta tìm người này, đưa tới gặp ta. Thuộc hạ nhất định không phụ lòng tin của điện hạ. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Các ái khanh bình thân. Hôm nay sẽ xảy ra một việc lớn, nhưng Tiêu Hoàng chắc không có ở đây. Thôi bỏ đi, hỏi thì chính là hào quang nhân vật chính. Thần có bản tấu chương. Hạ ái khanh muốn tấu việc gì? Kịch hay bắt đầu rồi. Thần đàn Hạc Lương Châu đại đô đốc Vương Thành cấu kết với người Hồ, tự ý buôn lậu muối và sắt, khẩn cầu bệ hạ nghiêm trị. Có bằng chứng không? Có bản tấu ở đây, xin bệ hạ ngự lãm. Thờ. Vương thừa tướng, ông không tự xem lấy đi. Mỗi một bản ghi chép giao dịch đều rõ ràng rành mạch. Việc này hệ trọng. Lão thần cho rằng nên điều tra rõ ràng trước thì hơn. Bệ hạ, việc này hệ trọng, không thể chỉ dựa vào lời nói một phía của Hạ ngự sử. Mong bệ hạ minh sát thu hào. Bệ hạ, Vương đại đô đốc trấn thủ Lương Châu nhiều năm, đã lập được hãn mã công lao cho triều đình. Chỉ vì một lời nói mà muốn xử tội, chẳng phải khiến hàng chục vạn tướng sĩ biên cương lạnh lòng sao? Bệ hạ, Vương đại đô đốc trung thành với triều đình. Vi thần tin chắc rằng ngài ấy không bao giờ làm ra chuyện này, chi bằng hãy để ngự sử đài trung thần phái ngự sử đi xa đến Lương Châu, nhất định sẽ làm rõ sự thật cho bệ hạ. Đợi ngự sử tới được Lương Châu, thứ cần tiêu hủy thì sớm đã tiêu hủy hết rồi, kẻ cần bịt miệng cũng diệt khẩu xong xuôi rồi, tra ra được gì thì đúng là quỷ tha ma bát. Bệ hạ, tấu chương của Hạ ngự sử chỉ có vài lời thưa thớt, không hề có nhân chứng vật chứng gì, thực sự khó khiến lão thần tin phục. Đúng vậy, không có nhân chứng vật chứng thì sao khiến người ta tin phục được chứ? Hạ ngự sử, ngươi có nhân chứng vật chứng gì không? Khởi tấu bệ hạ. Thần không có. Không bằng không cứ, đàn Hạc đại thần phong cương đại lại, đúng là hỗn loạn thị phi. Vũ Văn Hiên đã cài cắm tai mắt bên cạnh Vương Thành, rất được Vương Thành tin tưởng. Mỗi lần hắn đều ghi chép lại âm thầm thời gian, nhân vật, hàng hóa, trọng lượng, số lượng và tiền bạc, viết thành một cuốn sổ nhỏ, phái người bí mật gửi về Diệu Nhân Phường ở Lạc Dương. Vũ Văn Hiên nửa đêm ném cuốn sổ nhỏ vào phủ của Hạ Nghị. Hạ Nghị vốn nổi tiếng là người cương trực không sợ cường quyền, sử dụng ông ta đứng ra đàn Hạc Vương Thành, mục đích chính là ép Vương Thành phải tạo phản. Đến lúc đó thiên hạ đại loạn, chính là cơ hội tốt để bọn họ phục quốc đại chu. Bệ hạ, thần khẩn cầu trước hết hãy ban chiếu chỉ triệu hồi Vương đại đô đốc về kinh để điều tra cho rõ. Nếu chuyện này là hư không có thật, Hạ Nghị ta nguyện chịu phạt. Khởi bẩm phụ hoàng, nhi thần có việc muốn tấu trình. Hoàng nhi muốn tấu việc gì? Kíp Cữu đã trấn thủ Lương Châu nhiều năm, lập được vô số công lao hãn mã cho triều đình. Phụ hoàng chỉ vì nghe lời nói một phía mà kết tội Kíp Cữu, như vậy chẳng phải khiến hàng chục vạn tướng sĩ nơi biên quan phải rét lòng sao? Lời của Tề Vương điện hạ nói rất chí lý. Nhưng Hạ ngự sử đã khẳng định chắc nịch như vậy, ắt hẳn chuyện này tuyệt đối không phải là bắt gió bắt bóng, chắc chắn là do các tướng lĩnh bên dưới làm mà giấu Cữu Cữu. Nhi thần xin được phép triệt để điều tra việc này, để trả lại công đạo cho Cữu Cữu. Khẩn cầu bệ hạ triệt để điều tra việc này, trả lại sự trong sạch cho Vương đại đô đốc. Vậy theo ý của Hoàng nhi, nên triệt để điều tra việc này thế nào đây? Đương nhiên là triệu hồi tất cả các tướng lĩnh có liên quan về kinh thành, tra cho ra manh mối rõ ràng. Hắn có phải đang cố tình cắt đứt quan hệ với Vương gia hay không? Lại tìm người đứng ra cáo giác Vương Tĩnh. Chiêu thức ta đang dùng hiện tại chính là chiêu bài của Tiêu Hoàng trong nguyên tắc, lấy các tướng lĩnh dưới quyền Vương Thành làm điểm đột phá, chia rẽ mối quan hệ giữa Vương Thành và các tướng lĩnh khác, gây ra sự nghi kỵ giữa bọn họ, để xảy ra cục diện Vương Thành khởi binh tạo phản, nhưng các tướng lĩnh dưới quyền lại quay giáo đầu hàng. Đề nghị của Tề Vương, chư vị khanh gia thấy thế nào? Khởi bẩm bệ hạ, thân cho rằng lời của Tề Vương điện hạ nói rất chí lý. Đã là như vậy, thì làm theo lời của Tề Vương, nhất định phải tra cho rõ chân tướng. Chỉ là vì đây là đề xuất tam tư hội thẩm của Tề Vương, vậy hãy để Tề Vương chịu trách nhiệm việc này đi. Nhi thần tuân chỉ. Trẫm cũng mệt rồi, bãi triều thôi. Cung tiễn hoàng thượng. Tề Vương điện hạ xin hãy dừng bước, bệ hạ có lệnh triệu kiến. Xem ra phụ hoàng vẫn muốn hỏi cho rõ ngọn ngành chuyện trên triều đình hôm nay. Nhi thần bái kiến phụ hoàng. Phụ hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Ha ha. Đây không phải là tượng sáp đấy chứ?
Hôm nay con ở trên triều khiến trẫm rất bất ngờ. Nhi thần chỉ làm việc mà bản thân cho rằng nên làm. Vậy con nói thử xem. Việc con tự cho là nên làm là gì? Nhi thần thân là con cháu họ Tiêu. Việc nên làm nhất đương nhiên là bảo vệ Giang Sơn xã tắc của Đại Ninh ta. Con không thể bảo con trai mình đứng lên nói chuyện sao? Con bình thân đi. Tại sao con lại đột nhiên quyết liệt đoạn tuyệt với Vương gia? Nhi thần nhận ra Vương gia đang gây hại cho Giang Sơn xã tắc của Đại Ninh ta. Câu trả lời này của mình chắc chắn là 10 điểm. Nhưng người nhà họ Vương đều là bậc trưởng bối của con. Sao con nhẫn tâm đối phó với bọn họ? Tống Minh Đề, may mà mình đã xem không ít phim cung đấu. Phu hoàng, hoàn toàn ngược lại. Chính vì Nhi thần không đành lòng nên mới quyết định như vậy. Tại sao lại nói như vậy? Thứ cho Nhi thần nói thẳng, hiện nay ngoại tổ phụ và Cữu Cữu không chỉ là đang gây hại cho Đại Ninh của chúng ta, mà còn đang dẫn cả Vương gia đi vào con đường không lối thoát. Đúng như lời phụ hoàng đã nói. Nhi thần thật sự không đành lòng, chỉ có thể ngăn cản bọn họ sai càng thêm sai. Con là không đành lòng để Vương gia bị liên lụy mất mạng, hay là lo sợ bọn họ sẽ kéo theo con và mẫu phi của con? Cả hai đều có. Con chịu trách nhiệm cuộc hội thẩm lần này. Nói cho trẫm nghe suy nghĩ của con xem. Về mặt đạo đức đã thông qua rồi, giờ là kiểm tra năng lực. Suy nghĩ của Nhi thần là điểm đến là dừng, ẩn mà không phát. Điểm đến là dừng. Nhi thần biết phụ hoàng rất muốn mượn cơ hội này thu hồi binh quyền. Thứ cho Nhi thần nói thẳng, 30 vạn đại quân là chỗ dựa quan trọng nhất trong tay bọn họ. Nếu triều đình ép bọn họ quá mức, Cữu Cữu khởi binh phản loạn triều đình, hậu quả sẽ khôn lường. Con đã có lo ngại như vậy, tại sao còn bắt trẫm triệt để điều tra việc này? Phu hoàng tuy một thời gian chưa thể làm gì được bọn họ, nhưng có thể mượn cơ hội ly gián 30 vạn quân biên thủy phía tây bắc. Kẻ tham gia việc này chắc chắn là Tâm Phúc, hoàn toàn có thể mượn cơ hội trừ khử, làm suy yếu sự kiểm soát của Cữu Cữu. Nhi thần còn có một ý tưởng táo bạo hơn, có thể mượn cơ hội ép bọn họ phải trung thành với triều đình, ngược lại trở thành tai mắt của phụ hoàng. Đây gọi là dẫn mà không phát. Cái này rất hay. Có thể không hay sao? Người con cả xuất sắc của ngươi là Tiêu Hoàng trước kia đã thử nghiệm qua rồi, dùng rất tốt. Mọi chuyện cứ làm theo lời con nói đi. Có vấn đề gì cứ đến tìm trẫm. Nếu con làm tốt việc này, trẫm tự sẽ có ban thưởng. Nhi thần tạ ơn phụ hoàng. Con về chuẩn bị trước đi. Nhi thần cáo lui. Ta, Thảo Dân Đào Tùng, tham kiến Tề Vương điện hạ, quản lý tiền trang và việc kinh doanh trang sức của Đào gia, là nhân vật số 2 của Đào gia, tương lai có thể còn là nhạc phụ của mình. Đào chủ quán xin đứng dậy, không cần phải hành đại lễ như vậy. Giờ cười càng hiền hòa, lát nữa hố tiền sẽ càng ác độc. Chắc là Đào Lâm, ông nội của Đào Hàm, người đứng đầu Đào gia. Lão hủ Đào Luân đã gặp Tề Vương điện hạ. Đều đứng dậy đi. Đào chủ quán, sao không thấy Đào tiểu thư? Tiểu nữ hôm nay thân thể có chút không khỏe, mong điện hạ thứ tội. Có phải là không muốn mặc nữ trang gặp ta nên cố tình giả bệnh trốn đi rồi? Nếu Đào tiểu thư thân thể không khỏe, vậy hãy để nàng nghỉ ngơi cho tốt. À, Thảo Dân thay mặt tiểu nữ tạ ơn điện hạ quan tâm. Đào chủ quán đây là có ý gì? Nghe danh điện hạ cũng là người yêu rượu. Đúng lúc phủ có một vò ngọc hương xuân trông cất 30 năm. Mạo muội lấy ra mời điện hạ nếm thử. Thấy ta bán đắt, muốn ta biết khó mà lui sao? Hừ, ta Tiêu giới này không phải là người yêu rượu, nhưng vị lão huynh này của ta thì chắc chắn là có. Không ngại cho hắn nếm thử xem. Vậy cứ theo ý Tề Vương điện hạ, rót cho vị tráng sĩ này một chén rượu. Đây là lần đầu tiên ta dùng chén để uống đấy. Thế nào, hương vị ra sao? Không ngon, nhạt như nước lã vậy. Kẻ vô lễ. Đào công tử, phiền ngươi qua đây một chút. Điện hạ, là do kẻ làm trai như ta quản giáo không nghiêm. Ngài muốn trách phạt thì cứ trách phạt ta đây này. Cầu xin ngài hãy tha cho con trai ta. Điện hạ, lão phu cũng thay mặt cháu trai tạ lỗi với ngài. Xin hãy tha cho nó lần này đi. Đào công tử, còn cần ta phải mời mấy lần nữa đây? Điện hạ, ta cầu xin ngài, đừng làm khó ca ca của ta nữa. Đào tiểu thư, lệnh tôn không phải nói là cô thân thể không khỏe sao? Đa tạ điện hạ quan tâm. Tiểu nữ nghe tin điện hạ đến, nên đặc biệt qua xem thử. Hừ, Đào tiểu thư không sao là tốt rồi. Điện hạ, coi như ta cầu xin ngài, ngài có thể tha cho ca ca ta lần này không? Đào công tử, mọi người đều đang xin tha cho ngươi đấy. Ngươi còn muốn làm một con rùa rụt cổ sao? Đào công tử, muốn mời ngươi uống một chén rượu thật chẳng dễ dàng gì. Đào công tử, mời đi. Rượu này cay thật đấy.
Điện hạ, Thảo dân Đào Lâm, phụ trách việc kinh doanh nấu rượu của Đào gia. Không biết có thể cho Thảo dân nếm thử một chút không? Điện hạ, ta Đào Lâm cả đời gắn liền với rượu. Đây là lần đầu tiên ta được uống loại rượu ngon nồng nàn đậm đà đến thế này. Không biết loại rượu này có thể bán với giá 20 lượng bạc một đấu không? Không thể. Nên bán 100 lượng bạc một đấu. À. Điện hạ có thể cùng lão hủ vào nội đường một chuyến không? Điện hạ, dù trong tay người có bao nhiêu rượu, Đào gia chúng ta đều thu mua với giá 20 lượng một đấu. Ngoài ra, Đào gia chúng ta còn muốn bàn với điện hạ một vụ mua bán khác, không biết Đào lão gia nói là vụ mua bán gì? Đào gia chúng ta nguyện bỏ giá cao để mua công nghệ nấu rượu của điện hạ, không biết điện hạ có thể nhượng lại không? Điện hạ cứ việc ra giá đi. Điện hạ, thứ cho ta nói thẳng, rượu của ngài tuy nồng nàn đậm đà, nhưng về khẩu vị thì không được tốt lắm. Đào gia chúng ta có những sư phụ nấu rượu giỏi nhất, chắc chắn có thể tạo ra loại rượu ngon hơn. Đào Lâm, không được phép bất kính với điện hạ. Không sao, rượu của ta quả thực không tốt lắm. Nhưng nếu ta bán kỹ thuật nấu rượu này cho các ngươi, Đào gia các ngươi có giữ nổi không? Ý điện hạ là sao? Các ngươi nấu ra loại rượu ngon độc nhất vô nhị trên đời, chắc chắn sẽ dẫn tới sự giàu ngó. Trong đó không thiếu những kẻ quyền quý trong triều. Họ ép các ngươi giao ra kỹ thuật nấu rượu trong tay. Các ngươi có giữ được không? Là lão hủ nhất thời hồ đồ. Đa tạ điện hạ nhắc nhở. Hôm nay ngoài việc bán rượu, ta thực ra muốn bàn với Đào gia một việc làm ăn khác. Ồ, điện hạ nói xem sao? Không biết Đào gia có hứng thú cùng ta mở công ty không? À, dám hỏi điện hạ, thế nào là công ty? Công ty là cách gọi ở phía Tây Dương, chính là mấy người cùng nhau hợp tác mở cửa hàng. Điện hạ là muốn hợp tác mở cửa hàng với Đào gia chúng ta sao? Đúng vậy. Điện hạ cứ nói cụ thể xem. Điểm mạnh của Đào gia nằm ở các cửa hàng khắp thiên hạ và những sư phụ nấu rượu giỏi nhất, còn ta có kỹ thuật nấu rượu tốt nhất và cả quyền thế của hoàng tộc. Nếu hợp tác, đôi bên cùng bổ sung cho nhau, lo gì việc làm ăn không phát đạt. Ý của điện hạ ta hiểu rồi. Chỉ là chuyện này liên quan trọng đại, ta cần phải bàn bạc thêm. Vậy ta xin tĩnh lặng chờ tin tốt. Cũng đã muộn rồi, ta cũng nên hồi phủ đây. Hàm Nhi, con thay mặt chúng ta tiễn Tề Vương điện hạ đi. Điện hạ, để ta tiễn ngài. Các người thấy vị Tề Vương này thế nào? Ban đầu con chỉ không phục kỹ thuật nấu rượu của ngài ấy, bây giờ lại càng không phục sự suy tính thâm sâu đó. Ta chỉ thấy ngài ấy tâm cơ cực kỳ sâu sắc, trí tuệ vượt xa người thường. Các ngươi thấy ngài ấy có phải là người có thể giúp Đào gia chấn hưng lại một lần nữa không? Hiện nay cục diện đoạt đích vô cùng phức tạp khó lường. Ai nấy đều nói Tiểu Hoàng là người có hy vọng lớn nhất. Đào gia cũng không dám kiên định đứng về phía Tiêu giới như vậy. Đinh đong, phát hiện ký chủ sắp gặp nguy hiểm. Nay phát hành nhiệm vụ khẩn cấp, sự thật sáng tỏ. Lão bảng cẩn thận, có thích khách. Ký chủ, nếu đối phương cố ý che giấu thân phận, thì kỹ năng động nhược quan hỏa không thể tra xem thông tin của đối phương. Có cần phải lịch sự như vậy không? Người ta không cho xem mà thật sự không xem luôn à? Điện hạ, người hãy ở trong xe đừng cử động. Có lão bảng ta ở đây, tuyệt đối không để bọn chúng làm người bị thương dù chỉ một chút. Tề Vương điện hạ xin hãy yên tâm. Có lão hủ ở đây, không ai có thể làm người bị thương dù chỉ một chút. Đến lúc nào rồi, hệ thống rách nát này còn chơi trò đóng vai với ta nữa, đổi cái bộ biến âm khác để trêu ta sao? Ký chủ, thật sự không phải ta đang nói. Tề Vương điện hạ gánh vác trọng trách. Bệ hạ sợ có người làm hại đến người, nên đặc biệt phái ta âm thầm bảo vệ người. Chắc là dùng cách truyền âm bằng nội lực để nói chuyện với ta. Trình độ này chắc chắn là cao thủ rồi. Nhưng cái hệ thống rách của ngươi kìa, nói tốt là giúp ta trở nên cao hơn mạnh hơn, chỉ có thế thôi à? Đến lúc mấu chốt chẳng có chút tác dụng nào, không so sánh thì không thấy tổn thương. Á dạ, ngươi nói thế thì, ban hệ thống này cái tính nóng này không thể nhịn được nữa rồi. Hắn có thể bảo vệ ngươi nhất thời, liệu có thể bảo vệ ngươi cả đời không? Ban hệ thống bây giờ sẽ cho ngươi xem, ai mới thực sự có thể bảo vệ ngươi cả đời. Tự động khấu trừ toàn bộ điểm thiên mệnh của ký chủ, nhận được thẻ thuộc tính đơn hướng cấp tối đa. Ngươi lại chơi trò bán cưỡng ép với ta à? Chỉ có thể nói thao tác này thực sự là rất xấu. Võ lực.
Đây chính là cảm giác khi võ lực đạt tới đỉnh cao sao? Điện hạ. Thờ. Điện hạ nguy hiểm. Người mau trở lại trong xe đi. Điện hạ, mặc dù thần đã nói là có thần ở đây, thì không ai có thể làm người bị thương. Nhưng người bây giờ thật sự là hơi quá đà rồi đấy. Tên này còn tưởng rằng ta vì có sự bảo hộ của hắn nên mới tự tin đến thế. Đồ cặn bã, muốn chết. Điện hạ, người mau chạy đi, để lão bàng ta chặn chúng lại. À, ta, Tiêu Kiếm, trông giống loại người không có nghĩa khí đó sao? Người điên rồi à? Tiêu Kiếm, hay hay hay. Trong mắt ta, động tác của bọn chúng đều quá chậm chạp. Điện hạ, người xem cái này đi. Dấu vết vu khống này quả thực quá rõ ràng rồi. Tề Vương điện hạ, bọn chúng dường như không muốn lấy mạng người. Tại sao lại nói vậy? Bọn chúng thà bị chúng ta giết chết, chứ không hề bắn một mũi tên độc nào về phía chúng ta. Vậy thì không sai rồi. Mục đích của đám thích khách này là đổ tội cho vương gia. Được rồi, điện hạ. Điều cần nói thần đã nói cả rồi, thần cũng nên cáo lui đây. Lão bàng, chúng ta cũng đi thôi. Ngươi chắc chắn Tĩnh Nhi không bị thương chứ? Bẩm bệ hạ, đúng vậy. Thân thủ của Tề Vương điện hạ tuyệt đối không dưới lão thần. Lui ra đi. Tuân chỉ. Liên Nghị, ngươi nói xem, Tiêu Kiếm rõ ràng không sao, tại sao lại tuyên bố với bên ngoài là mình bị trọng thương? Điện hạ có lẽ có tính toán khác. Lão nô không dám mạn phép đoán mò. Đừng nói là ngươi, ngay cả trẫm cũng ngày càng không nhìn thấu đứa con này rồi. Tề Vương điện hạ dù có chuyện gì giấu bệ hạ, nghĩ lại cũng sẽ không có ác ý gì đâu. Trẫm muốn xem rốt cuộc trong hồ lô hắn bán thuốc gì. Tổ phụ, con cho rằng lần này cực kỳ có khả năng là do Tiêu Kiếm tự biên tự diễn. Tại sao lại nói như vậy? Tổ phụ, nếu Tiêu Kiếm gặp thích khách, ai là người chịu thiệt hại lớn nhất? Ai lại là người hưởng lợi nhiều nhất? Tiêu Kiếm phụ trách chủ thẩm vụ án buôn lậu muối sắt, liên quan đến sinh tử của nhạc phụ và vương gia. Nhưng nếu Tiêu Kiếm bị ám sát, nhiều quan lại tất sẽ sinh lòng sợ hãi, lần lượt vạch rõ giới hạn với vương gia. Cho nên Tiêu Kiếm gặp thích khách, nhìn qua thì hắn là người bị hại, nhưng thực tế hắn mới là người hưởng lợi lớn nhất. Thằng danh Tiêu Kiếm, dám bày mưu tính kế ta như vậy. Tổ phụ không cần nổi giận, con có một kế có thể đối phó với Tiêu Kiếm. Điện hạ xin cứ nói. Tổ phụ không bằng để người dâng tấu lên phụ hoàng, nói rằng Tề Vương trọng thương, e là không thể tiếp tục chủ thẩm vụ án này nữa, thỉnh cầu phụ hoàng thay người chủ thẩm khác. Kế này rất hay. Chỉ là nếu đổi người chủ thẩm, tiến cử ai thì tốt? Đương nhiên là tiến cử con. E là bệ hạ chưa chắc đã đồng ý. Tổ phụ, chúng ta có thể thừa cơ đưa ra một điểm khác. Tiêu Giới cũng là cháu ngoại của nhạc phụ, cũng có hiểm nghi cần tránh né. Như vậy, Tiêu Kiếm cũng không thể tiếp tục chủ thẩm vụ án này. Chỉ cần không phải Tiêu Kiếm chủ thẩm, mọi chuyện đều dễ nói. Ha ha ha. Điện hạ, tin tức từ trong cung truyền ra. Hoàng thượng hạ chỉ chuyển giao cho đại hoàng tử Tấn Vương Tiêu Vũ chủ thẩm vụ án tướng lĩnh Lương Châu buôn lậu muối sắt. Xem ra vẫn có chút tính sai rồi. 10 phần là do Tiêu hoàng chủ mưu. Ta phải an bài một người của mình vào đó, nắm giữ một chút quyền chủ động. Nhạc phụ Tô Tĩnh của ta rất thích hợp. Chỉ cần Tô Tĩnh bị lôi kéo vào phe cánh của ta, thì thanh lưu do Tô Hồng đại diện khó mà giữ mình được nữa. Bàng Hổ, gọi Chu Du đến gặp ta. Tuân lệnh, điện hạ. Thuộc hạ Giáp 11, xin ra mắt điện hạ. Chỉ là võ công kém hơn Giáp một chút, nhưng trí lực của hắn thậm chí còn cao hơn một chút. Vừa vặn đi giúp ta làm mấy chuyện dơ bẩn. Ngươi đi ngay trong đêm đến Lư Giang, giúp ta giải quyết kẻ này, nhớ kỹ. Tuyệt đối không được để người khác tra ra là có liên quan đến người. Sau khi xong việc, ta nhất định sẽ trọng thưởng. Thuộc hạ nhất định không làm nhục sứ mệnh. Đi đi.
Điện hạ, Trung Ngự Y đã đến. Ta. Trung Ngự Y, đa tạ công lao của ông. Cô đã gần như bình phục rồi. Ông có thể trở về cung phục mệnh. Điện hạ thứ tội, tiểu nhân không dám khi quân. Ông có thể nói sự thật với phụ hoàng ta. Nhưng nếu ông dám bép xép lung tung. Chết, chết. À. Điện hạ tha mạng. Tiểu nhân không dám. Tiểu nhân không dám ạ. Biết sợ là tốt. Tề Vương bị ám sát, sống chết chưa rõ. Đứa con gái kia của hắn e là sắp phải thủ tiết rồi. Bây giờ Vương gia và Tề Vương thấy bất lưỡng lập. Tô gia e là cũng chẳng dễ chịu gì đâu. Đây. Tô đại nhân, bên ngoài có người muốn gặp. Ta bây giờ đang bận công vụ, không tiện tiếp khách. Đại nhân, người đến là Tề Vương điện hạ. Tề Vương. À. À. Dù sao đi nữa, điện hạ không sao, chính là phúc phận của con gái ta. Điện hạ, người vừa khỏi bệnh, sao còn đích thân tới đây? Ta định vào cung gặp phụ hoàng, nên tiện đường thăm hỏi nhạc phụ đại nhân luôn. Ai? Điện hạ thật có lòng. Nhạc phụ đại nhân, mượn bước nói chuyện. À. Điện hạ, người tìm ta rốt cuộc có chuyện gì? Nhạc phụ đại nhân, có phải người vẫn luôn muốn điều rời khỏi quốc tử giám không? Việc này đương nhiên là tốt, chỉ là liệu có làm phiền điện hạ quá không? Nói gì vậy chứ? Chuyện của nhạc phụ đại nhân chính là chuyện của ta. Ta là con rể, đương nhiên phải dốc sức tương trợ rồi. Không biết điện hạ thấy con nên điều đi chức vị nào thì tốt. Chế thư thị ngự sử thì thế nào? Việc này, ta biết chức chế thư thị ngự sử này quan phẩm quá thấp. Nhưng ta bảo đảm, không quá 1 tháng, ta nhất định sẽ giúp người thăng lên làm ngự sử trung thừa. Đa tạ điện hạ. Ước chừng chẳng bao lâu nữa, ý chỉ của triều đình sẽ được ban xuống thôi. Ai? Những binh sĩ đặc chủng được vũ trang đầy đủ, nằm căng thẳng trên tuyến phòng thủ. Đi đến hoàng cung. Nhi thần thăm kiến phụ hoàng. Ông bố giá rẻ này không đổi được chiêu nào khác sao? Lần nào cũng muốn dùng chiêu im lặng để trấn áp ta. Đại bệnh mới khỏi, sao không ở yên trong Tề Vương phủ dưỡng thương? Nhi thần không dám lừa dối phụ hoàng. Nhi thần tuy gặp phải ám sát, nhưng không hề bị thương. Ồ, vậy sao? Vậy ngoài việc giả vờ bị thương ra, còn chuyện gì giấu chẫm nữa không? Nhi thần không dám lừa dối phụ hoàng thêm chuyện gì nữa. Ngươi rõ ràng thân mang võ công, tại sao lại luôn giả vờ yếu đuối không chịu nổi một trận gió? Phụ hoàng hiểu lầm rồi, Nhi thần không phải từ đầu đã biết võ công. Mấy hôm trước khi đến Thất Phượng Trang Viên, dọc đường gặp một vị lão nhân tóc trắng. Ông ấy nói xương cốt Nhi thần khác lạ, là kỳ tài luyện võ vạn người mới có một, liên truyền thụ toàn bộ công lực cả đời cho Nhi thần. May mà kiếp trước mình cũng xem không ít phim võ hiệp. Chuyện này là thật. Phụ hoàng nghĩ kỹ xem, nếu Nhi thần sớm biết võ công, thì cần gì phụ hoàng phải phái người đi giúp con giết tên Nhập Giang Long đó? Ngươi tự mình xem đi. Nhi thần có tội, không nên lừa dối phụ hoàng. Vậy ngươi thừa nhận là mình đã khi quân rồi? Nhi thần tội đáng chết vạn lần. Ê. Chuyện này cứ coi như cho qua. Chuyện Nhập Giang Long là lần thứ nhất, giờ là lần thứ hai. Ngươi nên biết thế nào là quá tam ba bận. Nhi thần hiểu rõ. Nhi thần bảo đảm sẽ không có lần sau nữa. Ngươi bình thân đi. Chuyện thích khách đã có manh mối chưa? Nhi thần vẫn đang tra. Ngươi tin là do phe cánh họ Vương làm sao? Phụ hoàng, có thể là do phe họ Vương làm. Có thể, ngươi muốn làm gì thì làm, trẫm sẽ không can dự nhiều. Nhưng trẫm hy vọng ngươi đều có thể báo trước một tiếng. Trẫm không thích bị người khác lợi dụng làm con cờ. Nhi thần hiểu rõ. Nhi thần không dám. Ngươi đã không còn là chủ thẩm quan của vụ án Diêm Thiết nữa rồi. Ngươi định can thiệp vào vụ án này thế nào? Đó chính là lý do hôm nay Nhi thần đến gặp phụ hoàng. Nhi thần hy vọng phụ hoàng bổ nhiệm nhạc phụ của Nhi thần, quốc tử giám tư sư Tô Tĩnh làm chế thư thị ngự sử. Chế thư thị ngự sử. Trước khi các tướng lĩnh Lương Châu bị giải về kinh, phe họ Vương chắc chắn sẽ có động thái, mà ngự sử đài cũng tất sẽ có biến động lớn. Cứ thử xem sao. Nhi thần tạ ơn phụ hoàng. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế.
Các vị ái khanh bình thân. Tạ ơn hoàng thượng. Thằng nhóc này hôm nay lại lên triều rồi. Bẩm bệ hạ, thần có tấu chương. Trần Khanh ra muốn tấu việc gì? Thân đàn hạc ngự sử trung thừa hoàng nghị bất hiếu, tư đức bại hoại, không xứng làm bề tôi. Tiêu Kiếm làm sao biết trước được tương lai, sớm đã dự đoán được ngự sử đài sẽ có biến động lớn. Đương nhiên là vì ta có kịch bản rồi, ha ha ha. Trần Thánh Nhân, ngươi đừng có ngậm máu phun người. Ngươi có bằng chứng không? Bằng chứng, ta hỏi ngươi. Tháng 9 năm ngoái lệnh Đường bệnh mất, tại sao ngươi không từ quan về quê chịu tang? Hoang đường. Ngươi bệnh mất tháng 9 năm ngoái chẳng qua là một người thứ mẫu của ta. Tại sao ta phải chịu tang? Dân gian còn có câu ơn sinh thành trọng hơn ơn dưỡng dục. Câu đó là ơn dưỡng dục trọng hơn ơn sinh thành. Đến bách tính bình thường còn biết ơn dưỡng dục lớn hơn ơn sinh thành. Hoàng Trung Thành khi còn nhỏ sinh mẫu đã bệnh mất. Nhiều năm qua hoàn toàn dựa vào thứ mẫu chăm lo. Đối với Hoàng Trung Thành mà nói chính là có ơn dưỡng dục. Bà ấy năm ngoái bệnh mất, Hoàng Trung Thành lại không chịu tang, chẳng phải là trái với đạo nhân luôn sao? Bệ hạ, thần cũng cho rằng những lời Trần Sĩ Nhân nói rất đúng. Thần khẩn cầu bệ hạ bãi quan miễn chức Hoàng Trung Thành, để làm gương cho kẻ khác. Bệ hạ, thần phụ nghị. Hoàng Trung Thành khó làm tấm gương cho bách tính, khẩn cầu bệ hạ bãi quan miễn chức ông ta, để an lòng bách tính thiên hạ. Khởi bẩm phụ hoàng, nhi thần có việc muốn tấu. Trần, thứ mẫu của Hoàng Trung Thành bệnh mất, ông ta lại không chịu từ quan chịu tang, thật sự là trái với đạo nhân luôn. Nhi thần cho rằng hành vi này vô cùng không thỏa đáng. Phụ hoàng nên nghiêm trị. Cứ tưởng Tiêu Kiếm xuất hiện là để đối đầu với nhà họ Vương, không ngờ Tiêu Kiếm không những không kéo Hoàng Nghị một tay, mà ngược lại còn hung hăng đạp thêm một cước vào ông ta. Chẳng lẽ thực sự là vụ ám sát lần trước đã dọa sợ hắn rồi? Giờ hắn muốn tu sửa mối quan hệ với nhà họ Vương. Thần phụ ơn thánh, xin bệ hạ giáng tội. Hoàng Nghị bất hiếu với mẹ, trái với đạo nhân luân, chốt bỏ chức ngự sử trung thừa, đày làm thứ dân, vĩnh viễn không dùng lại. Thần khấu tạ Hoàng ân. Nếu nói người thắng lớn nhất trên triều đình hôm nay là ai, không phải Vương Trọc, mà là chế thư thị ngự sử Kiều Thái. Hoàng Nghị bị bãi miễn chức ngự sử trung thừa, ngự sử đài sau này chính là do hắn, vị chế thư thị ngự sử này định đoạt. Dù rằng triều đình 2 ngày trước cũng nhậm chức Tô Tĩnh làm chế thư thị ngự sử, nhưng hắn đâu có coi Tô Tĩnh ra gì, tự mình tùy tiện là có thể bài xích y, không thể trụ lại ngự sử đài nổi một ngày. Ngoan ngoãn cút về quốc tử giám của y đi. Đây là người nhà ở Lư Giang của ta, chẳng lẽ là đến kinh thành báo tang cho chính mình? Rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì? Trong nhà ai qua đời rồi? Đại nhân, Kiều lão thái gia qua đời rồi. Ha ha ha. Ngươi nói xem, chuyện ở ngự sử đài sao lại trùng hợp như vậy? Đương nhiên là do ta phái giả thập nhất đi làm, nhưng phụ hoàng chắc chắn cũng đã đoán ra. Nhi thần không dám lừa dối phụ hoàng. Phụ thân của Kiều Thái không phải bệnh chết, mà là do Nhi thần phái người giết chết. Bệnh chết chính là bệnh chết. Đừng có chuyện gì cũng nhận hết về mình, nói thật đi. Sao ngươi biết chắc chắn họ sẽ ra tay từ ngự sử đài, mà không phải hình bộ hay đại lý tự? Đương nhiên là vì ta có kịch bản trong tay rồi, ha ha ha. Khải bẩm phụ hoàng, hình bộ thượng thư thôi chỉ có căn cơ sâu dày trong triều, Vương Đảng chưa chắc đã động được tới ông ta, mà đại lý tự Khanh Chu Mục lại là người nổi tiếng thiết diện vô tư, lại được phụ hoàng vô cùng tin tưởng, càng khó đối phó. Vì thế, ngự sử trung thừa Hoàng Nghị tự nhiên trở thành mục tiêu ra tay. Nhi thần cũng đã phái người tra xét lai lịch của Hoàng Nghị, đoán rằng Vương Đảng chắc chắn sẽ dùng chuyện thứ mẫu của hắn để công kích hắn, chi bằng lấy đạo của người trả lại cho người. Xem ra bắt con làm một hoàng tử nhàn rỗi thật là uổng phí nhân tài. Nhi thần nguyện vì phụ hoàng chia sẻ nỗi lo. Vụ án tướng lĩnh Lương Châu buôn lậu muối sắt, chấm giao cho Vũ Nhi một mình, vẫn luôn không yên tâm. Chấm quyết định bổ nhiệm con làm Kỳ Lân vệ đô đốc, hỗ trợ Tam Tỳ triệt tra vụ án này. Kỳ Lân vệ đô đốc là tai mắt, được các đời hoàng đế Đại Ninh tin cẩn nhất. Trong sách gốc, sau khi Tiêu Hoàng phá xong vụ án, đã tìm một lý do rồi từ chức. Dù sao thì tai mắt của thiên tử, sao có thể thực sự giao cho ta? Nhưng trong khoảng thời gian này cũng đủ để ta làm rất nhiều chuyện rồi. Nhi thần lĩnh chỉ. Tin, chúc mừng ký chủ đã cướp trước Tiêu Hoàng, được bổ nhiệm làm Kỳ Lân vệ đô đốc, đoạt lấy 2.500 điểm thiên mệnh của Tiêu Hoàng. Nhi thần nhất định sẽ dốc hết toàn lực. Điện hạ, ngài cuối cùng cũng về rồi. Tô đại nhân đến phủ tìm ngài, đã đợi trong phủ hơn 1 canh giờ rồi. Chắc chắn là vì gần đây nhiều chuyện xảy ra, nên bị dọa sợ rồi. Phụ thân, điện hạ đã vào cung,
nghĩ đến sẽ không có chuyện gì đâu. Nhạc phụ đại nhân tới, sao cũng không báo trước cho ta một tiếng. Điện hạ, ngài cuối cùng cũng về rồi. Phụ thân, hai người cứ nói chuyện đi, con đi bảo hạ nhân pha thêm bình trà mới. Nhạc phụ đại nhân, phụ hoàng có việc đột xuất triệu tập ta vào cung, để người đợi lâu rồi. Không sao, việc của bệ hạ quan trọng hơn. Nhạc phụ đại nhân đặc biệt tới phủ tìm ta, không biết là vì chuyện gì. Đúng rồi, ta còn phải chúc mừng nhạc phụ đại nhân đây. Hôm nay ta nhận được tin từ chỗ phụ hoàng. Ngư sử khác là Kiều Thái đã dâng tấu xin về quê chịu tang. Phụ hoàng đã chuẩn tấu rồi. Ngư sử đài từ nay về sau chẳng phải do một tay nhạc phụ đại nhân quyết định sao? Điện hạ, hạ quan tự thấy năng lực còn nông cạn, e rằng khó lòng đảm đương chức vụ tại ngự sử đài. Phụ lòng ân trọng của bệ hạ, chi bằng xin bệ hạ điều ta đi nơi khác. Dù là điều ta về quốc tử giám cũng không sao cả. E rằng nhạc phụ đại nhân không phải là lo lắng vì không đảm đương nổi ngự sử đài, mà là lo lắng sẽ chuốc lấy họa sát thân thì đúng hơn. Ta vốn là kẻ sĩ mang đầy khí chất thư sinh, e là khó mà gánh vác trọng trách. Hiện nay Đông cung đang bỏ trống, nhạc phụ đại nhân cảm thấy ta, Tiêu Kiếm, có cơ hội không? Điện hạ cũng là long tử của bệ hạ, tất nhiên là có cơ hội rồi. Ồ, nhạc phụ đại nhân mong muốn ta thành công sao? Điện hạ cũng là con trai của bệ hạ, tất nhiên là có cơ hội rồi. Vậy nhạc phụ đại nhân mong muốn ta thành công sao? Nếu ta đoạt đích thành công, tương lai Tô gia cũng sẽ trở thành ngoại thích chân chính, vinh hiển đầy nhà. Vậy nhạc phụ đại nhân đã từng nghĩ tới chưa? Nếu ta đoạt đích thất bại thì sẽ thế nào? Nếu ta đoạt đích thất bại, không chỉ bản vương chết không có chỗ chôn thân, thậm chí cả Tô gia cũng sẽ bị Tân Quân thanh trừng. Nếu muốn giúp điện hạ đoạt đích thành công, cần ta làm gì? Nhạc phụ đại nhân chỉ cần an tâm ở lại ngự sử đài, tham gia thẩm lý vụ án buôn lậu muối sắt là được. Phu hoàng vừa mới bổ nhiệm ta làm đô đốc Kỳ Lân vệ, bản vương sẽ âm thầm phái Kỳ Lân vệ bảo vệ ngài. Kỳ Lân vệ là cấm vệ của thiên tử, có thể thấy bệ hạ coi trọng người con trai này thế nào. Mọi việc đều nghe theo sự sắp đặt của điện hạ. Nhạc phụ đại nhân, sau vụ án này, ta nhất định sẽ để ngươi thăng tiến lên chức ngự sử trung thừa. Còn Tô gia, tương lai ta sẽ cho các người những thứ mà các người mong muốn. Kẻ dưới đường là ai? Lão tử đi không đổi danh, ngồi không đổi họ, chính là Thiên binh hiệu úy Vương Đồ, dưới trưởng Lương Châu đại đô đốc Vương Thành đây. Gan to bằng trời, trốn công đường sao có thể dung cho các ngươi phóng túng như vậy? Tĩnh Vương điện hạ chớ có của trách, chúng tôi đều là kẻ thô kệch, từ trước đến nay ăn nói vốn dĩ thô lỗ như vậy, chẳng giống những văn quan trên triều đình kia, miệng lưỡi văn vẻ nho nhã, chỉ biết sau lưng đâm bị thóc chọc bị gạo, vu khống những tướng sĩ trấn giữ biên quan, hết lòng tận trung vì nước như chúng tôi. Các người mở miệng ra là nói mình tận trung vì nước, vậy tại sao lại dám vi phạm lệnh cấm của triều đình, tự ý buôn bán muối sắt cho người Hồ? Vu khống, chúng ta với người Hồ sớm đã kết mối thù máu sâu như biển, sao có thể buôn lậu muối sắt cho bọn chúng? Nhất định là hãm hại. Đúng là vậy. Chắc chắn là có kẻ muốn hãm hại chúng ta. Hãm hại chúng ta, hãm hại chúng ta. Chắc chắn là có người muốn hãm hại chúng ta, hãm hại chúng ta. Cho ta đánh trước 50 trượng, đánh thật mạnh tay vào. Ta muốn xem là miệng của bọn chúng cứng hơn, hay là gậy sát uy của đại lý tự cứng hơn. Tuân mệnh. Hoàng huynh vẫn còn non nớt quá, dạ dẫm, mắng nhiếc rồi mới dùng hình, có lẽ có tác dụng với người thường, nhưng 5 người này đều là tướng lĩnh dày dạn kinh nghiệm, lại sợ bị đánh sao? Chỉ vài chục trượng sát uy, làm sao có thể cạy mở được miệng bọn chúng chứ? Cách tốt nhất là đập tan mọi niềm tin và ảo tưởng mà bọn chúng dành cho Vương Thành và Vương gia, để bọn chúng hiểu rằng Vương gia không bảo vệ được chúng, cũng không bảo vệ được người nhà của chúng. Ta muốn gặp Liên Nhi. Tề Vương điện hạ, chuyện giữa ngài và Vương thừa tướng, e là Diệu Nhân phường chúng tôi hiện tại không dễ nghe lời ngài như vậy đâu. Có biết ta hiện tại đã là đô đốc Kỳ Lân vệ rồi không? Ta chỉ cần một câu nói là có thể khiến cả Diệu Nhân phường đảo lộn trời đất. Diệu Nhân phường có nhiều bí mật như vậy, có chịu nổi sự lục soát của Kỳ Lân vệ không? Điện hạ, xin mời theo tôi. Tề Vương điện hạ, hôm nay vẫn đến để nghe nô gia đánh đàn sao? Hôm nay ta đến để hỏi cô nương một chuyện. Tề Vương điện hạ cứ tự nhiên hỏi. Tại sao lại sai người ám sát ta? Mục đích của hắn là muốn ly gián ta và Vương gia. Một khi triều đình và Vương Thành khai chiến, đó chính là cơ hội để bọn chúng phục quốc. Điện hạ, tôi không hiểu ý của ngài là gì.
Ở nơi này của các người, không ai là đối thủ của ta cả. Võ lực đã đạt đến cực hạn, nói chuyện tất nhiên phải kiêu ngạo một chút. Liên Nhi cô nương, cô tất nhiên có thể không thừa nhận, chỉ cần Diệu Nhân Phường giúp ta một việc, chuyện trước kia ta sẽ xóa bỏ hết. Điện hạ, tôi thực sự không biết gì cả. Ngày mai ta sẽ dẫn người đi khám xét phủ đệ của Vương Đồ. Ta hy vọng có thể tìm thấy một vài bằng chứng. Nếu không tìm thấy, ta đành phải săn bằng nơi này vậy. Chiếc châm cài tóc này, Liên Nhi cô nương cứ tặng ta làm kỷ niệm đi. Đinh đong, chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ chân tướng phơi bày. Thiên mệnh chỉ cộng thêm 3000, nhận được đạo cụ Long Nguyên đan. Sau khi dùng có thể bỏ qua giới hạn, tăng 10 điểm cho một thuộc tính bất kỳ. Là trở thành người đẹp trai nhất thiên hạ hay mạnh nhất thiên hạ đây? Bẩm hoàng thượng, trong phủ của Vương Đồ, một trong những nghi phạm, nghi là đã tìm thấy binh khí và giáp trụ. Tra xét nghiêm ngặt cho ta. Tuân chỉ. Khởi bẩm điện hạ, thuộc hạ đã bao vây nơi này kín mít, tuyệt đối không một ai có thể trốn thoát. Đã như vậy, thì bắt đầu lục soát thôi. Ha ha ha. Điện hạ, việc tư tàng binh khí giáp trụ không phải chuyện đùa. Ngài chắc chắn tình báo là thật chứ? Tình báo có thật hay không? Lục soát xong là biết ngay thôi mà. Khởi bẩm chư vị đại nhân, chúng tôi phát hiện thấy 2 chiếc dương lớn. Khiêng qua đây. Á, không phải. Cậy hết ra cho ta. Ngoan uổng quá, những thứ này thật sự không phải của phủ chúng tôi. Chúng tôi không biết những binh khí này ở đâu ra. Sự việc trọng đại. Hoàng huynh, Thôi đại nhân, Chu đại nhân, Tô đại nhân, chúng ta lập tức cùng nhau vào cung diện thành thôi. Nam Đinh Vương ra chém đầu tất cả. Nữ quyến xung vào giáo phường ti. Bản thân Vương Đồ xử hình lang trì. Chuyện của Vương Đồ các ngươi cũng biết rồi đấy. Đồ vật là do ta bỏ vào. Tại sao lại hãm hại hắn như vậy? Tại sao lại hãm hại hắn như vậy? Tại sao hắn chọn tận trung với Vương Thành? Tự nhiên sẽ phải trả giá. Các ngươi cũng thế thôi. Vương gia không bảo vệ được các ngươi đâu. Ngươi tên là Từ Quang phải không? Ta dám đảm bảo, ngày mai Kỳ Lân vệ chắc chắn cũng sẽ lục soát được thứ gì đó trong nhà ngươi. Ta liều mạng với ngươi. Hê ha, hê ha, hê ha. Dám ra tay với ta sao? Vậy thì chỉ có cách diệt tam tộc thôi. Xin điện hạ nể tình chúng tôi trấn thủ biên cương nhiều năm, không có công lao thì cũng có khổ lao. Tha cho người nhà của chúng tôi đi. Các ngươi buôn bán muối sắt cho người Hồ, nuôi béo người Hồ. Người nhà các ngươi vô tội. Vậy những bách tính chết thảm dưới đao của người Hồ thì không vô tội sao? Tôi nguyện nhận tội chịu chết. Xin điện hạ tha cho gia quyến của tôi. Hứa Lực, đồ tiểu nhân vong ơn bội nghĩa này. Giết Trương Khuê. Cho ta thấy thành ý của ngươi. Ha ha. Từ Quang nguyện tận trung với Tề Vương điện hạ. Hứa Lực, ngươi không còn cơ hội nữa rồi. Lý Cẩm nguyện tận trung với Tề Vương điện hạ. Lát nữa tất cả những gì các ngươi biết, hãy viết ra cho ta từng ly từng tí một. Đến khi Tam Ti hội thẩm, nếu còn không chịu khai báo, vài ngày nữa triều đình sẽ thả các ngươi về Lương Châu. Điện hạ, sau khi bãi triều hôm nay, bệ hạ đặc biệt triệu kiến hạ quan tại ngự thư phòng, ban cho nhiều lời khích lệ, bảo ta hãy quản lý ngự sử đài cho tốt. Nhạc phụ này của ta, chỉ trong 1 tháng, từ một chức tương nghiệp úc tử giám nhỏ bé, đã thăng tiến vùng vụt lên đến chức ngự sử trung thừa trưởng quản ngự sử đài. Khó tránh khỏi việc có chút đắc ý rồi. Hôm nay bệ hạ còn nói, hiện tại ngự sử đài đang khuyết 2 vị trị thư thị ngự sử, muốn ta tìm người phù hợp, mau chóng tiến cử lên. Không biết trong lòng nhạc phụ đã có ứng viên phù hợp chưa? Ta định tiến cử Khoáng Nguyên và Nhậm Thọ của hình bộ. Bọn họ đều là học trò của cha ta, lại còn nhậm chức tại hình bộ nhiều năm, đảm nhận chức trị thư thị ngự sử cũng rất phù hợp với điện hạ. 2 người mà ta đề cử có gì không thỏa đáng sao? Nhạc phụ đại nhân, ta hỏi ông,
Trách nhiệm của ngự sử đài là gì? Tự nhiên là giám sát bách quan, đàn hặc những kẻ bất pháp. Nếu như ngự sử trung thừa cùng hai vị trị thư thị ngự sử đều xuất thân từ môn hạ của tổ phụ ông làm sao khiến phụ hoàng tin tưởng việc các ông đàn hặc đều xuất phát từ công tâm, chứ không phải là vì đảng tranh? Vậy theo ý của điện hạ, hai vị trí trị thư thị ngự sử này đề cử ai thì tốt? Vụ án buôn lậu muối sắt lần này, giám sát ngự sử Hạ Nghĩa cũng coi như có công vạch trần, có thể dâng tấu lên phụ hoàng, thỉnh cầu phá cách đề bạt ông ta làm trị thư thị ngự sử. Hạ Nghĩa này ta cũng biết, chính trực ngay thẳng, không sợ quyền quý, nhưng tính khí cũng thật là thối. Trong triều không biết đã đắc tội với bao nhiêu đại thần, cho nên mười mấy năm nay vẫn chỉ là một tên giám sát ngự sử thất phẩm. Nếu như Hạ Nghĩa này làm tới trị thư thị ngự sử, chẳng phải ngự sử đài sẽ đắc tội hết với bách quan trong triều sao? Vậy người còn lại tiến cử ai? Là ngự sử Liễu Vận. Liễu Vận là kẻ gió chiều nào theo chiều ấy nổi tiếng. Ban đầu thì nịnh bợ ngự sử trung thừa Hoàng Nghị, sau đó vì muốn bám víu Vương Đảng mà chủ động tiếp cận Vương Sùng. Đến khi Vương Sùng dính líu tới vụ ám sát, Liễu Vận này lại lập tức vạch rõ giới hạn với Vương Đảng. Nhạc phụ yên tâm, ta tự có tính toán. Sau khi về, hãy để phu nhân có thời gian nhắc nhở con gái một chút. Vị trí Tề Vương phi nhất định phải ổn định sớm. Chuyện con cái cũng không được trì hoãn. Điện hạ hôm nay mạo muội tới cửa, mong điện hạ thứ lỗi. Đây là chút tấm lòng của Đào gia chuẩn bị, mong điện hạ có thể nhận cho. Tấm lòng của Đào gia ta xin nhận, chỉ là lễ vật này quá đỗi quý giá. Điện hạ nói quá lời rồi. Kiếm này tuy là thần binh, nhưng để lại trong Đào gia cũng chỉ là vật trưng bày. Chỉ khi đến tay điện hạ mới xứng danh bảo kiếm tạng anh hùng. Vậy đa tạ hảo ý của Đào gia, ta xin nhận không khách sáo. Điện hạ, đây là quà gặp mặt ta chuẩn bị cho Tề Vương phi. Đã là quà cho Vương phi, vậy hãy để Vương phi tự tay mở ra đi. Đưa Đào cô nương đi gặp Vương phi. Để Vương phi dẫn Đào cô nương đi dạo quanh phủ một chút, tiếp đãi cho chú đáo. Không biết hai vị hôm nay tới cửa bái phỏng, có chuyện gì cần nhờ vả? Chuyện hợp tác kinh doanh mà điện hạ đề cập, nếu điện hạ không chê, ta Đào Lâm xin dùng toàn bộ gia sản để hợp tác với điện hạ kinh doanh nghề nấu rượu. Thương nhân thì vẫn là thương nhân, hiện nay tình hình đoạt đích còn chưa rõ ràng. Đào gia không muốn đặt cược hoàn toàn vào ta, cũng có thể hiểu được. Dẫu sao trong nguyên tắc thì phải đến khi Tiêu Hoàng cưới Đào Hân, Đào gia mới hoàn toàn nghiêng về phía Tiêu Hoàng, không tiếc tài lực ủng hộ Tiêu Hoàng đoạt đích. Ta xin dùng trà thay rượu, chúc mừng trước cho sự hợp tác vui vẻ giữa ta và Đào huynh. Nhưng ta có một câu hỏi muốn hỏi hai vị. Điện hạ cứ việc hỏi. Không biết Đào gia các ngươi có muốn khôi phục tước vị quan nội hầu hay không? Nếu điện hạ có thể giúp Đào gia ta khôi phục tước vị, đối với Đào gia mà nói chính là ân đức tái tạo. Đào gia chúng ta chắc chắn sẽ kích cỏ ngậm vành để báo đáp. Đào gia nếu muốn khôi phục tước vị, theo ta thấy thực ra không hề khó. Xin điện hạ chỉ giáo. Đào gia các người từ hôm nay tại Kinh Châu, Dương Châu và Giao Châu thu mua lương thực số lượng lớn. Có bao nhiêu mua bấy nhiêu, nhưng tuyệt đối không được bán ra một hạt nào. Ta đảm bảo không quá 1 tháng, Đào gia các ngươi có thể đạt được tâm nguyện. Khi thu mua lương thực nhất định phải chú ý, đừng làm biến động giá lương thực. Nếu không đến lúc đó bị khép tội, thần tiên cũng không cứu nổi đâu. Ngươi chắc là hắn thực sự muốn chúng ta thu mua lượng lớn, tích trữ lương thực tại Kinh Châu, Dương Châu và Giao Châu. Còn nói không quá 1 tháng có thể giúp Đào gia chúng ta khôi phục tước vị quan nội hầu. Đúng vậy phụ thân. Hắn còn đặc biệt nhắc nhở chúng ta, tuyệt đối không được làm biến động giá lương thực. Phụ thân, con cảm thấy Tề Vương điện hạ này không có ý tốt. Tích trữ lương thực lợi nhuận thấp, mà rủi ro lại cực lớn. Nếu sơ suất một chút, Đào gia sẽ phải đối mặt với tai họa diệt vong. Ta tuy qua lại với Tề Vương điện hạ không nhiều, nhưng nếu hắn thực sự có ý hại chúng ta, thì cũng không cần phải làm việc thừa thãi là nhắc nhở chúng ta. Đào Tùng, con đi một chuyến tới Ba Châu Giang Nam, chuyên trách quản lý việc thu mua và tích trữ lương thực. Nếu lần này Đào gia thực sự có thể thuận lợi khôi phục tước vị quan nội hầu, Đào gia ta nhất định phải hoàn toàn nghiêng về phía Tề Vương. Đây chính là đại tướng tương lai của Tiêu Hồ. Nếu không phải ta biết trước cốt truyện, biết được tung tích của đệ đệ hắn, chắc chắn hắn sẽ không tới. Điện hạ, thứ cho Thảo Dân mạo muội. Người của điện hạ nói với Thảo Dân, điện hạ biết tung tích của đệ đệ Thảo Dân, ta biết tung tích của nó. Chỉ là người bây giờ không ở Lạc Dương, ngươi phải đợi vài ngày nữa mới gặp được nó. Đệ đệ con những năm nay sống có tốt không? Nó và mẹ của ngươi những năm nay đều sống rất tốt, chỉ là cái gì? Mẹ của ngươi bây giờ là thị thiếp của hồ nhân Khả Hãn. Đệ đệ ngươi là tiểu vương tử của hồ nhân. Vài ngày nữa nó sẽ theo sứ đoàn hồ nhân vào kinh. Cha ta chết dưới tay hồ nhân, mẹ ta vậy mà lại trở thành thị thiếp của hồ nhân Khả Hãn. Đệ đệ lại trở thành con nuôi của hồ nhân Khả Hãn. Ngươi cũng đừng trách bọn họ. Hồ nhân Khả Hãn lấy đệ đệ chưa chào đời của ngươi làm uy hiếp, ép buộc mẹ của ngươi. Nhưng may là hồ nhân đối với đệ đệ ngươi cũng không tệ.
Những năm nay cuộc sống cũng không đến nỗi nào. Ta sẽ không trách mẹ. Ta biết bà chỉ vì muốn bảo toàn cho đệ đệ. Chỉ là đệ đệ của ta. Nếu nó biết mình nhận giặc làm cha, không biết nó sẽ chịu đựng thế nào. Ngươi cũng đừng suy nghĩ nhiều quá. Xe đến trước núi tất có đường. Đến lúc đó sẽ có cách thôi. Điện hạ không chỉ tìm lại mẫu thân và đệ đệ cho Thảo Dân, mà còn giúp Thảo Dân tra rõ mọi chân tướng. Nếu điện hạ không chê, từ hôm nay trở đi, ta, Diệp Thu, nguyện vì điện hạ gan não đổ điện, chết cũng không hối tiếc. Đứng lên đi. Ngươi cứ yên tâm. Đã ngươi quy phục ta, ta tất nhiên sẽ để ngươi thoát ẩn xuất chúng, thỏa sức thi triển hoài bão cả đời. Hồ bá. Điện hạ, đưa Diệp Thu xuống đi, sắp xếp cho chú đáo. Tuân lệnh. Cầm lấy mà chia nhau đi. Đa tạ điện hạ. Hệ thống, xem hôm nay ta kiếm được bao nhiêu thiên mệnh trị. Chúc mừng ký chủ hôm nay nhận được Long Âm kiếm, đạt được 2.500 thiên mệnh trị của Tiêu Hiên. Ngoài ra, hôm nay chiêu mộ được một viên đại tướng, đạt được 5.000 thiên mệnh trị của Tiêu Hiên. Bên ngoài gió lớn như vậy, sao các nàng lại đứng ngoài đó? Thiếp vừa thấy Đào cô nương rời đi, cứ ngỡ chàng tiễn khách xong sẽ quay lại ngay, nên mới cùng Đông Nhi ra ngoài đợi chàng. Vừa nãy lại gặp một người bạn trong thư phòng, trò chuyện với hắn một lúc, cho nên về muộn một chút. Chuyện này trách ta đáng lẽ nên cho người báo với nàng một tiếng, để nàng phải đứng ngoài đó chờ lâu như vậy. Nếu bị lạnh tổn hại thân thể, thì tội của ta lớn lắm đấy. Thân thể thiếp làm gì yếu đuối đến vậy, chỉ là chờ chàng một lát thôi. Nàng thích không? Thiếp thích thì thích thật, nhưng món quà này quá quý giá rồi. Đào cô nương nói vốn định giữ lại đến tương lai, lúc thành thân sẽ mang về nhà chồng làm của hồi môn. Nàng thích là được, chứng tỏ người ta tặng đúng quà rồi. Phu quân, hay là ngày mai trả lại viên Dạ Minh Châu này đi. Thiếp cứ thấy đoạt vật yêu của người ta, trong lòng thấy không yên. Nếu nàng đột ngột đem quà trả lại, họ ngược lại sẽ suy diễn lung tung, cho rằng Đào cô nương hoặc Đào gia đã đột ngột đắc tội gì với Tề Vương phi là nàng đây. Biết đâu đến lúc đó họ lại mang món quà quý giá hơn đến tận cửa đấy. Phu quân, chàng thấy Đào cô nương thế nào? Cô ấy là nữ tử mà có thể tung hoành thương trường, không thua kém bất kỳ nam tử nào, cũng xứng đáng là nữ trung hào kiệt. Ai nói chuyện này với nàng vậy? Ta đang hỏi nàng. Thấy Đào cô nương nhan sắc thế nào? Cô ấy rất đẹp, nhưng nàng còn đẹp hơn. Chàng chỉ khéo miệng. Thực ra Đào cô nương cũng là một nữ tử tốt, và qua đây cũng không làm nhục gia phong của Tề Vương phủ. Ta với Đào cô nương hiện tại thật sự không có gì cả. Hơn nữa chuyện này không phải cứ nàng hay ta quyết là được. Nàng cũng phải hỏi ý Đào cô nương thế nào chứ. Vậy Liên Nhi cô nương ở Diệu Nhân Đường thì sao? Phu quân, có một việc thiếp phải thành thật với chàng. Hôm nay có người nhờ người giữ cửa chuyển cho thiếp một bức thư. Ta có thể xem bức thư đó không? Nhất định là tên Tiêu Hoàng kia rồi. Ta đã cho người nghe ngóng rồi. Liên Nhi tuy là nữ tử thanh lâu, nhưng cũng là bán nhẹ không bán thân, cũng coi như là nữ tử trong sạch. Nếu phu quân thực sự thích cô ấy, hoàn toàn có thể chuộc thân rồi cưới về cửa. Tiếp sẽ không phản đối đâu. Nàng tin ta đi, ta với Liên Nhi ở Diệu Nhân Phường thực sự không có gì cả. Ta đến Diệu Nhân Phường là có việc chính sự cần làm, không phải đắm chìm trốn thanh lâu. Ta tuyệt đối sẽ không lén nuôi người ngoài. Nếu ta muốn nạp thiếp cũng sẽ chủ động cho nàng biết. Nếu nàng không đồng ý, ta tuyệt đối không để cô ấy vào vương phủ. Chiếp, Mô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Các ái khanh bình thân. Tạ Hoàng thượng. Có việc gì tấu trình? Không có việc gì thì bãi triều. Khởi bẩm bệ hạ, vương tử người Hồ vâng lệnh Hồ Nhân Khả Hãn mà tiến kinh chiếu kiến bệ hạ, hiện nay đã tới kinh sư, đang đợi được bệ hạ triệu kiến. Tuy người Hồ và Đại Ninh ta bao năm qua nhiều tranh chấp, nhưng khách đến là khách, đã là từ xa xôi tới, Đại Ninh ta cũng không thể thất lễ. Hôm nay trẫm sẽ mở tiệc chiêu đãi họ. Thần tuân chỉ. Truyền khẩu dụ của trẫm, tối nay tất cả hoàng tử đều phải tham dự buổi tiệc. Đã Hách Liên Khả Hãn phái con trai đến, con trai trẫm sao có thể thua kém người ta. Tuân chỉ. Khởi bẩm bệ hạ, Tề Vương điện hạ cầu kiến ngoài điện. Liên Dịch, ta đã nói mà, đứa con này của trẫm mỗi lần lên triều không gây ra động tĩnh gì thì quyết không bỏ qua đâu. Bệ hạ thánh minh, mọi chuyện không gì qua mắt được bệ hạ. Tuyên nó vào đi. Nhi thần tham kiến phụ hoàng. Hoàng nhi bình thân. Ngươi có việc gì muốn gặp trẫm? Nhi thần là vì việc người Hồ phái sứ vào kinh mà đến.
Không biết Hoàng Nhi nhìn nhận việc này thế nào? Phu hoàng, theo ý kiến của Nhi thần, người Hồ lần này vào kinh triều kiến, ắt hẳn là vì chuyện muối sắt mà đến. Ngươi nói tiếp đi. Nhi thần cho rằng, người Hồ chắc chắn sẽ tìm mọi cách, dùng phương pháp vòng vo để khiến Phu hoàng đồng ý mở cửa thông thương muối sắt. Theo như Hoàng Nhi thấy, người Hồ sẽ dùng thủ đoạn vòng vo nào để trẫm đồng ý? Theo như Nhi thần tìm hiểu, người Hồ bản tính hiếu chiến, đều thông qua việc so tài lẫn nhau để phân cao thấp, mọi việc do kẻ thắng quyết định. Họ chắc chắn sẽ đề xuất tỉ thí. Nếu chúng ta Đại Ninh thua, thì phải theo yêu cầu của họ mà mở cửa thông thương muối sắt. Vậy Hoàng Nhi cảm thấy người Hồ sẽ đề xuất tỉ thí với Đại Ninh chúng ta về cái gì? Người Hồ giỏi về cưỡi ngựa bắn cung, họ chắc chắn sẽ đề xuất so tài cưỡi ngựa bắn cung với Đại Ninh ta. Người Hồ từ nhỏ đã lớn lên trên lưng ngựa, nếu so tài cưỡi ngựa bắn cung với họ, e rằng chúng ta thực sự chẳng có phần thắng nào. Nhờ cao nhân phương xa truyền thụ võ nghệ, đã dạy Nhi thần thuật cưỡi ngựa bắn cung, Nhi thần dám đảm bảo nhất định có thể thắng được người Hồ. Bắn cung cần luyện tập tháng năm dài đằng đẵng, không thể một sớm một chiều mà thành. Phu hoàng, Nhi thần còn một chuyện muốn bẩm báo với người, là về tiểu vương tử Hách Liên Thác trong sứ đoàn người Hồ. Lần này sứ đoàn người Hồ lấy đại hoàng tử Hách Liên Bá làm chánh sứ, phó thừa tướng Đại Giã Đột làm phó sứ, còn một tiểu vương tử Hách Liên Thác đi theo góp vui, thì còn có chuyện gì được chứ? Phu hoàng có điều chưa biết, theo Nhi thần điều tra, Hách Liên Thác thực chất là người Đại Ninh. Phu hoàng, Nhi thần có một suy nghĩ táo bạo. Phu hoàng đã bao giờ nghĩ tới Đại Ninh chúng ta kỳ thực có thể phù trợ Hách Liên Thác làm khả hãn người Hồ không? Chấm nâng chén rượu đầu tiên này, kinh khách quý từ nơi biên cương mạc Bắc xa xôi, đêm nay ăn cho vui, uống cho thỏa thích, cũng mong rằng hai nước biên quan hòa mục, không còn cảnh đao binh. Đa tạ hoàng đế bệ hạ. Chén rượu thứ hai này, chấm muốn kính mỗi một thần dân Đại Ninh đang ngồi tại đây. Không có các khanh, thì không có quốc thái dân an như ngày hôm nay. Nào, chư vị hãy cùng chấm cạn chén này. Đa tạ bệ hạ. Bệ hạ, thần thay mặt Đạt Đác khả hãn cảm ơn sự khoản đãi của hoàng đế bệ hạ tối nay. Ngoại thần từ khi nhập cảnh Đại Ninh, những gì thấy được dọc đường, bách tính Đại Ninh ai nấy đều an cư lạc nghiệp, cơm no áo ấm, tất cả đều nhờ vào thánh đức của hoàng đế bệ hạ Đại Ninh. Ha ha ha. Chỉ tiếc là bách tính Đạt Đác của chúng tôi vì biên mậu gián đoạn mà thiếu ăn thiếu mặc. Ngoại thần cả gan thỉnh cầu hoàng đế bệ hạ Đại Ninh, để cho bách tính Đạt Đác chúng tôi cũng có thể hưởng được ân trạch của bậc thánh thiên tử. Hôm nay là yến tiệc, không phải trốn triều đình, không có quân thần, cũng không có sứ giả. Mọi người cứ việc ăn uống, chớ bàn việc công, kẻo làm mất hứng của chư vị. Ha ha ha, đúng. Bệ hạ nói rất phải, hôm nay chớ bàn quốc sự. Ha ha ha. Đại vương tử không thích xem ca múa sao? Bẩm báo hoàng đế bệ hạ, vũ điệu của họ tuy đẹp thì đẹp thật, nhưng quá mức nhu hòa, thiếu đi một chút khí phách nam nhi. Không biết trong yến tiệc của người Hồ các ngươi thường lấy gì để góp vui? Bẩm báo hoàng đế Đại Ninh bệ hạ, yến tiệc của địch Hồ chúng tôi thường cũng sẽ có thiếu nữ địch Hồ biểu diễn ca múa, đôi khi cũng sẽ lấy đấu vật để góp vui, nhưng thường là so tài cưỡi ngựa bắn cung. Tiểu vương cả gan xin được so tài cưỡi ngựa bắn cung với Đại Ninh, để góp vui cho chư vị tại đây. Ở đây không tiện cưỡi ngựa, làm sao so tài cưỡi ngựa bắn cung? Vậy chúng ta chỉ so tài bắn cung thì thế nào? Hoàng đế bệ hạ, đã là đại vương tử muốn so tài bắn cung để góp vui cho chư vị, vậy chỉ bằng cứ so tài một phen đi. Hoàng đế bệ hạ, ta nghe nói người Hán hễ có so tài là có một phần thưởng. Tiểu vương cả gan cũng muốn xin hoàng đế bệ hạ một phần thưởng, mong hoàng đế bệ hạ chấp thuận. Không biết đại vương tử muốn xin phần thưởng gì? Nếu địch Hồ may mắn thắng được, hy vọng bệ hạ mở cửa biên quan giao thương, không cấm đoán muối sắt tuôn vào địch Hồ chúng tôi thì thế nào? Tại sao lại không so chứ? Chỉ là nếu Đại Ninh thắng thì phải làm thế nào? Hoàng đế bệ hạ cũng có thể đưa ra một yêu cầu, nếu Đại Ninh thắng, người Hồ các ngươi phải cúi đầu xưng thần với Đại Ninh, hàng năm phái sứ giả tiến cống triều bái thì thế nào? Một lời đã định. Phía địch Hồ, xin để tiểu vương ra trận. Cao Khanh, ngươi hãy thay ta so tài một phen với đại vương tử đi. Thần tuân chỉ. Tiễn thuật bách bộ xuyên dương của Cao Dương, đừng nói là trong kinh đâu, mà ngay cả khắp cảnh nội Đại Ninh cũng hiếm gặp đối thủ. Không biết đại vương tử định so tài thế nào? Hoàng đế bệ hạ, so tài như vậy e rằng không công bằng với địch Hồ chúng tôi nhỉ? Sao lại không công bằng? Đại vương tử là con trai của Khả Hãn, hoàng đế bệ hạ nên để hoàng tử của Đại Ninh nhận lời thách đấu. Nếu cử tướng lĩnh trong quân đội, chẳng phải là bất công với đại vương tử sao? Phu hoàng, nhi thần với tư cách là huynh trưởng, đại vương tử cũng là huynh trưởng, để nhi thần xuất chiến là phù hợp nhất. Đã như vậy, vậy thì hoàng nhi hãy phụ trách xuất chiến đi. Quái lạ, sao mình lại đột nhiên đồng ý nhỉ? Cái hào quang nhân vật chính và BUFF tiên mệnh chết tiệt này lại kích hoạt vào đúng lúc then chốt như thế này. Trong nguyên tắc, kết quả cuộc so tài này là Tiêu Hoàng thắng, được dịp phô diễn hết phong thái, cũng vì vậy mà càng được hoàng đế trọng dụng hơn. Hoàng đế bệ hạ, để tiểu vương đối chiến với vị hoàng tử khác của ngài thì sao? Chậm chuẩn. Làm tốt lắm. Quay về nhất định phải thăng chức tăng lương cho đại ca của ngươi. Có thể cho mượn cung của ngươi dùng một chút được không? Việc này có gì không thể. Chỉ là cung tên của ta đều để ở trong phủ, giờ ta phái người về phủ lấy mang đến cho ngươi. Thì vậy trong cung không thiếu gì cung tên, chấm cho họ lấy vài bộ đến là được. Cần gì phải phiền khanh ra phái người về phủ lấy. Bẩm báo phụ hoàng, cung tên của thị vệ không đủ sức nặng, e rằng không phù hợp với nhi thần. Tần vương điện hạ,
Cung của thần có sức nặng 5 thạch, người thường khó mà kéo nổi. Hừ, chẳng qua chỉ là 5 thạch sức lực còn con. Có gì mà không thể. Kiện Nhi, con có cần phải chuẩn bị cung tên khác hay không? Nhi thần trong tay không có cung tên phù hợp ạ. Trẫm nhớ năm ngoái phía U Châu có tiến cống một cây cung thượng hạng, ngươi phái người đi lấy cho Tề Vương. Bệ hạ, đó là cung 7 thạch đấy ạ. Chẳng qua chỉ là chút lực 7 thạch mà thôi, có gì mà không được. Phương thức tỉ thí rất đơn giản, đó chính là bắn tiền đồng. Yêu cầu cách xa 60 bước, một mũi tên bắn xuyên qua lỗ vung ở giữa đồng tiền đang treo. Mỗi người bắn một ống 30 mũi tên. Hách Liên Bá 30 mũi tên trúng 27 lần. Đại vương tử quả nhiên là thiên sinh thần xạ. Hoàng đế bệ hạ quá khen rồi. Tiếp theo không biết Tần Vương điện hạ và Tề Vương điện hạ vị nào lên trước đây? Tiểu vương tử cũng là khách, để hắn ra trước đi. Vậy tiểu vương cung kính không bằng tuân mệnh. Hừ. Hách liên độc. Hoàng đế bệ hạ, tiếp theo không biết Tần Vương điện hạ và Tề Vương điện hạ vị nào lên trước đây? Hai người các ngươi, ai lên trước? Nhi thần là huynh trưởng, để Nhi thần lên trước đi. Đại vương tử hiện tại thế nào rồi? Hoàng đế bệ hạ, Tần Vương điện hạ 29 mũi tên, đệ đệ của ta cũng 29 mũi tên, hiện giờ thắng bại vẫn chưa phân định. Chấm muốn thay y phục. Chuyện của Hách Liên Thác, ngươi nắm chắc được mấy phần? Chỉ xét tình hình hiện tại, một nửa phần nắm chắc cũng không có, một nửa cũng không có sao? Theo như Nhi thần được biết, địch Hổ Khả Hãn tổng cộng có 5 người con, trong đó trưởng tử là Hách Liên Bá, thứ tử và tam tử đều là do chính thê sinh ra, còn Hách Liên Thác lại là do hắn nữ đọa thị sinh ra. Ngươi đang ở Lạc Dương, tại sao lại biết rõ về chuyện địch Hổ ở tận nơi xa xôi mạc bắc bên ngoài biên ải thế? Nhi thần hiểu rõ địch Hổ là tâm phúc đại họa của đại ninh ta, vì vậy khi Nhi thần đảm nhiệm chức đô đốc Kỳ Lân vệ, đã đặc biệt xem qua tình báo về phía địch Hổ. Tại sao ngươi lại chắc chắn như vậy rằng tương lai địch Hổ sẽ xảy ra biến cố? Hiện nay Hách Liên Bột yêu chiều đứa con thứ tư, khăng khăng muốn lập hắn làm chữ quân, nhưng Hách Liên Bá cùng ba huynh đệ ở địch Hổ, thế lực đã sống cắm rễ sâu xa. Nếu như tứ tử kế thừa ngôi vị Khả Hãn, Hách Liên Bá ba huynh đệ nhất định sẽ không phục. Đến lúc đó địch Hổ tất sẽ chiến loạn không ngừng. Hách Liên Thác đang ở tận ngoài biên ải, chúng ta làm sao giúp hắn nâng cao địa vị ở địch Hổ? Làm sao phò tá hắn xây dựng thế lực riêng? Tự nhiên là phải để người Hồ và địch Hổ Khả Hãn biết được. Hách Liên Thác đối với địch Hổ mà nói là người không thể thiếu. Làm sao để bọn họ biết? Rất đơn giản, mở thông thương biên giới, chỉ định phía địch Hồ do Hách Liên Thác phụ trách. Phu hoàng, thực ra ngoài muối ăn và tinh thiết ra, chúng ta còn rất nhiều thứ có thể bán cho người Hồ. Hơn nữa chúng ta cũng có một thứ cần phải mua từ chỗ người Hồ. Ngươi nói xem, thứ gì? Ngựa. Người Hồ tuyệt đối sẽ không bán ngựa cho chúng ta. Phu hoàng, mọi việc không có gì là tuyệt đối. Người Hồ bây giờ không muốn, nhưng tương lai thì chưa chắc. Ý của ngươi là dùng muối sắt đổi lấy ngựa sao? Việc này tuyệt đối không được, ta tuyệt đối không cho phép. Vật tư chiến lược quan trọng như vậy chảy vào tay địch Hồ. Phu hoàng, thực ra ngoài muối và sắt ra, chúng ta còn rất nhiều thứ có thể bán cho người Hồ. Vậy sao? Chúng ta còn thứ gì bán cho người Hồ? Rượu và trà. Người Hồ ham rượu là thật, nhưng bọn họ càng thích uống loại rượu mạnh từ phía Tây vực hơn. Còn về trà, ta chưa từng nghe nói người Hồ thích uống trà. Nhi thần không dám lừa dối phụ hoàng. Nhi thần có một phương pháp ủ rượu đặc biệt, rượu ủ ra còn mạnh hơn cả loại ở phía Tây vực, bán cho người Hồ là thích hợp nhất. Còn về trà, chỉ cần nghĩ cách để bọn họ biết rằng bọn họ cần phải uống trà là được. Vừa rồi Tề Vương đã dâng lời can gián với chấm, đã từ nay về sau, địch Hổ cúi đầu xưng thần với Đại Ninh, vậy tự nhiên cũng nên hưởng ân trạch của chấm. Chấm quyết định mở thông thương, khiến vùng biên ải và Trung Nguyên ta thông thương qua lại. Thay mặt Khả Hãn cùng hàng ngàn hàng vạn bách tính địch Hổ, cảm tạ ân điển của hoàng đế bệ hạ Đại Ninh. Các ngươi muốn tạ thì hãy tạ Tề Vương. Chấm cũng là nghe theo lời khuyên của nó, nên mới quyết định mở thông thương biên giới. Ta thay mặt hàng ngàn hàng vạn bách tính địch Hổ đa tạ Tề Vương điện hạ. Nếu ngày nào đó điện hạ có thời gian ghé qua mạc Bắc, sẽ là vị khách tôn quý nhất của toàn bộ địch Hổ chúng ta. Lời ấy sai rồi, tất cả đều là ân điển của phụ hoàng ta. Ngài ấy mới xứng là vị khách tôn quý nhất của địch Hổ các người. Vì Tề Vương điện hạ có ơn với địch Hổ chúng ta, trôi dao găm bằng vàng này coi như là lễ vật tạ ơn của Hách Liên Bá ta. Quân tử không đoạt vật người khác yêu thích, đã là món đồ đại vương tử yêu thích, ta làm sao dám đoạt lấy? Dao găm này có lẽ quý giá, nhưng trong mắt người địch Hổ chúng ta, bạn bè còn quan trọng hơn. Nếu người không nhận, chính là xem thường Hách Liên Bá ta. Người Hàn chúng ta chú trọng lễ đáp qua lại. Hôm nay đại vương tử tặng ta lễ vật quý giá như vậy,
Nếu đại vương tử không chê, hôm khác tới phủ của ta sẽ chuẩn bị một phần lễ vật cho đại vương tử. Hừ, được, một lời đã định, ngày khác ta nhất định sẽ tới thăm. Chúc mừng ký chủ, hôm nay tại yến tiệc đã cướp sạch sự chú ý của Tiêu Hoàng, cướp đi sự quan tâm của Ninh đế, cướp đoạt 5.000 điểm thiên mệnh của Tiêu Hoàng, võ lực của Tiêu Hoàng vĩnh viễn giảm 3 điểm, mất đi BUFF thiên mệnh của Nguyệt lão. Hậu cung của Tiêu Hoàng chắc là trống vắng rồi. Ngoài ra ký chủ nhận được một BUFF phản diện định mệnh. Mỗi một người phụ nữ lần đầu tiên nhìn thấy ký chủ đều sẽ nảy sinh một cảm giác quen thuộc, cảm giác gặp nhau quá muộn màng, không ngờ lại nhận được BUFF phản diện định mệnh. Xem ra ta chỉ có thể miễn cưỡng đi, đã thay Tiêu Hoàng tiếp quản hậu cung của ngài rồi. Điện hạ, bên ngoài có vài vị khách ăn mặc theo lối người Hồ muốn cầu kiến. Ta biết rồi, nên hãy đi thông báo cho Diệp Thu trước đi. Ta sẽ đích thân ra nghênh đón, cứ yên tâm đi. Việc ta tiếp xúc với những người Hồ này là ý của phụ hoàng. Nếu phu quân có chính sự, vậy thì cứ đi bận rộn đi. Ha ha ha. Ta còn đang nghĩ ngày nào đại vương tử mới đến thăm đây. Không ngờ hôm nay ba vị quý khách đã đích thân tới cửa. Ha ha ha, Tề vương chân thành mời gọi. Chúng ta sao có thể không đến chứ? Đến thăm hỏi sao có thể tay không mà đến được. Đây là chút tấm lòng của ta, hy vọng Tề vương nhận cho. Đại vương tử quá khách sáo rồi. Đã là tấm lòng của đại vương tử, vậy thì ta đành không khách khí mà nhận lấy. Ba vị từ Thảo Nguyên tới. Giờ các vị không quen ăn đồ ăn ở kinh thành, cho nên đã đặc biệt chuẩn bị món cừu nướng nguyên con này cho các vị. Hy vọng ba vị thích. Ha ha ha, Tề vương thật có lòng. Ha ha ha. Ba vị chờ giây lát, ta đi gọi người mang lễ vật ta chuẩn bị cho đại vương tử lên đây. Tề vương điện hạ đã nói thế, tiểu vương cũng có chút muốn xem lễ vật Tề vương chuẩn bị rồi. Đừng đừng là một Tề vương mà lại nhỏ mọn bủn xỉn thế này. Ta tặng một thanh đoàn đao bằng vàng, hắn lại chỉ tặng vài vò rượu. Ăn thịt sao có thể thiếu rượu? Đây là rượu ngon ta đặc biệt chuẩn bị cho đại vương tử. Đại vương tử không ngại thì nếm thử xem. Vậy thì tiểu vương không khách khí. Rượu ngon. Đại vương tử, ngài có thấy không? Thịt cừu do Tề vương nướng ra còn tươi ngon hơn cả thịt nướng ở Thảo Nguyên chúng ta. Ha ha ha. Chắc là do Tề vương cho khá nhiều muối. Trên Thảo Nguyên chúng ta thiếu muối, làm sao dám cho nhiều muối như vậy? Các vị thích là được rồi, nếu thích ăn thì cứ ăn nhiều một chút. Thanh đoàn đao này ta rất thích. Không biết Tề vương có thể tặng cho ta không? Đao ở nhà đều đã dì xét cùn đi cả rồi. Ai, Thảo Nguyên chúng ta quá thiếu sắt. Phó tướng nghiêm trọng quá rồi. Chỉ là một thanh đoàn đao thôi mà, nếu thích thì cứ cầm lấy. Tề vương điện hạ, chúng ta hôm nay đến đây thực ra là có một việc muốn cầu xin. Cứ nói thẳng đi. Tề vương đã có thể khuyên can bệ hạ mở cửa ải thông thương, liệu có thể giúp địch Hồ chúng ta một lần nữa không? Khuyên hoàng đế bệ hạ cho phép thông thương muối sắt, vì địch Hồ đã xưng thần với Đại Ninh, đương nhiên cũng nên được hưởng ân trạch của hoàng đế bệ hạ. Xin Tề vương hãy giúp địch Hồ chúng ta một lần nữa. Ba vị không cần phải hành đại lễ như vậy, không giấu gì các vị. Thực ra ta đã từng đề nghị với phụ hoàng về việc cho phép mở cửa biên quan buôn bán muối sắt, chỉ là phụ hoàng cho rằng thời cơ chưa đến mà thôi. Đa tạ Tề vương đã trượng nghĩa chấp ngôn. Chỉ là vì sao hoàng đế bệ hạ lại cho rằng thời cơ chưa đến? Trong triều rất nhiều quan lại lo lắng, một khi bán muối sắt cho địch Hồ ngựa béo người khỏe sẽ manh động khởi binh. Ta có thể thề với trời, chỉ vì phúc lợi của bách tính địch Hồ, đệ đệ cũng có thể thề. Phù Hãn Tuyệt không có tâm ý này, ta đương nhiên tin vào thành ý của địch Hồ. Chi bằng hãy mở cửa thông thương biên giới trước, hai bên chậm rãi xây dựng lòng tin, đợi thời cơ chín mùi, ta nhất định sẽ đi cầu tình với phụ hoàng. Tuy rằng sắt thì không có cách nào, nhưng muối thì ta có thể giúp các vị. Không biết Tề vương định giúp chúng ta thế nào? Ba vị cứ nếm thử xem. À, dám hỏi Tề vương, đây là vật gì? Vật này gọi là trà sữa. Ngày mai ta phái người đến Tề vương phủ học cách làm trà sữa này. Tề vương nhất định phải dạy cho hắn, như vậy sau khi trở về Mạc Bắc, tiểu vương cũng có thể uống mỗi ngày rồi. E là đại vương tử học xong cũng vô ích thôi. Trong trà sữa này, ta dường như nếm được một chút vị mặn. Chắc là do Tề vương đã cho vào đó một ít muối. Trà sữa này được nấu từ trà gạch, không cần phải cho thêm muối. Trà gạch, khi chế tạo trà gạch đã cho một lượng nhỏ muối vào rồi, cho nên trà sữa nấu ra tự nhiên mang theo chút vị mặn. Chỉ cần đun sôi một nửa nồi nước trước, bẻ một miếng nhỏ từ trà gạch cho vào nước sôi, đợi trà nấu một lát, rồi pha thêm sữa tươi vào đun sôi là được. Thật sự đơn giản như vậy sao? 3 khối trà gạch này tặng cho ba vị. Ngày mai ta sẽ dâng tấu lên phụ hoàng, yêu cầu sau này việc thông thương biên giới sẽ thay trà lá bằng loại trà gạch này. Trong này cũng chứa một lượng muối nhỏ. Việc sắt ta không giúp được, việc muối ta cũng chỉ có thể giúp các vị đến đây thôi. Vậy tiểu vương thay Phụ Hãn và vạn dân địch Hồ chúng ta. Đa tạ Tề vương. Xin lỗi Tề vương điện hạ, bụng ta có chút không khỏe. Người đâu, đưa Hách Liên công tử xuống nghỉ ngơi. À,
Đệ. Hách Liên Thác sao vẫn chưa quay lại? Tiểu Vương Tử chắc là bị không hợp thủy tổ. Để ta gọi người đi xem thử, để tạo cơ hội cho anh em bọn họ. Ta đã lén bỏ thuốc sổ vào trong bát trà sữa của Hách Liên Thác. Ta quả nhiên là dụng tâm lương khổ. Tề Vương điện hạ, hôm nay đa tạ khoản đãi, trời cũng không còn sớm nữa, chúng ta xin phép cáo từ trước. Ngày mai tìm vài người, mang tất cả những thứ Hách Liên bá gửi tới vào cung, một món cũng không giữ lại. Điện hạ không xem thử mấy người hồ này đã tặng gì sao, mà lại đưa hết vào trong cung. Họ chỉ muốn mượn lời Nhi thần để thuyết phục phụ hoàng mà thôi. Nhi thần có được những lễ vật hậu hĩnh này là nhờ phụ hoàng. Những lễ vật này đương nhiên cũng nên thuộc về phụ hoàng. Tối qua ngươi nói chuyện với ba tên đó thế nào rồi? Tam phần là đã cắn câu rồi, đã tặng cho chúng 3 khối trà gạch rồi. Ý tưởng trà gạch này không tệ. Chỉ là chế tạo trà gạch nhất định phải cho muối sao? Phụ hoàng, chế tạo trà gạch có thể không cho muối, nhưng nếu muốn bán được trà gạch, chút muối này là bắt buộc phải cho. Ngươi nói xem. Phụ hoàng, ngươi nghĩ kỹ xem. Mục Sơn phần lớn sống không khó, căn bản không quan trọng trà có giải ngấy được hay không. Nếu trong trà gạch không có muối, thì có hay không cũng như nhau. Nhưng nếu trà gạch có thêm muối, trà gạch này tự nhiên sẽ trở thành vật phẩm nhu yếu phẩm. Ngươi cũng nói Mục Sơn người hồ phần lớn khốn khó. Họ lấy đâu ra đủ tiền để mua trà của Trung Nguyên chúng ta chứ? Phụ hoàng, họ không có tiền, nhưng họ có rất nhiều châu bò. Nhưng thịt châu bò này căn bản khó bảo quản lắm. Phụ hoàng yên tâm, Nhi thần biết một phương pháp đặc biệt, có thể bảo quản thịt châu bò trong thời gian dài. Được, việc dùng trà gạch đổi châu bò cứ thế quyết định đi. Thế còn chuyện Hách Liên Thác thì sao? Hắn nhất thời không thể chấp nhận sự thật tàn khốc như vậy, cần bình tĩnh một thời gian. Trở về Mạc Bắc Vương đình, hỏi mẹ đẻ của mình cho rõ ràng, phải theo sát việc này. Dù sao việc này liên quan đến Đại Ninh, sự an ổn biên quan trong vài chục năm tới. Lần này việc địch hổ, ngươi lập công nhiều lần, còn gửi cho trẫm những lễ vật hậu hĩnh như vậy, ngươi nói xem trẫm nên ban thưởng cho ngươi thế nào đây? Chia sẻ nỗi lo cho phụ hoàng là bổn phận của Nhi thần. Nhi thần không dám nhận công, trẫm ban cho ngươi cổn miệng cửu chương thì sao? Cổn miệng cửu chương, đó là lễ phục chuyên dụng của thái tử. Đánh chết ta cũng không dám mà cổn miệng cửu chương đâu, chỉ có thể đặt ở nhà mà thờ thôi. Lão già này chỉ biết vẽ bánh cho ta. Mà tướng bái kiến điện hạ. Điện hạ, ngài đây là... Diệp Thu, ngươi cầm những ngân phiếu này, đi một chuyến đến quận Đan Dương, Dương Châu, chiêu mộ cho ta 1.500 binh sĩ. Điện hạ, 1.500 binh sĩ. Số ngân phiếu này có phải hơi nhiều quá không? Yêu cầu của ta đối với binh sĩ hơi cao. Thứ nhất, phải kéo được cung nỏ 12 đạo. Thứ hai, phải mặc trọng giáp và đội mũ sắt. Thứ ba, nửa ngày hành quân trăm dặm. Điện hạ, điều kiện chiêu mộ nghiêm khắc như vậy, không biết lương tháng cho họ là bao nhiêu? Ta đã nói tiền không phải là vấn đề. Cái ta cần là một đội quân tinh nhuệ, công vô bất khắc, chiến vô bất thắng. Mà tướng đã rõ, mà tướng nhất định không nhục mệnh. Mùa hè năm Cảnh Tinh thứ 24, Đại Ninh, châu chấu tràn ngập tàn phá Giao Châu, ăn sạch sành xanh hoa màu bách tính vất vả gieo trồng. Nhất thời lòng người hoảng sợ. Vương Trọng nhân cơ hội xúi dục đảng phái tạo thế trên triều đình, tuyên truyền rầm rộ là điểm báo tai ương trời phạt, đồng loạt xâm thư yêu cầu hoàng đế hạ chiếu tội mình, thì nạn châu chấu sẽ tự tan biến. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Các khanh bình thân. Tạ ơn hoàng thượng. Có việc gì thì tấu, không có việc gì thì bãi triều. Khải tấu bệ hạ, hiện nay châu chấu đã đến Dương Châu, nếu triều đình không đưa ra biện pháp chỉnh đốn, e rằng cả Dương Châu mùa hè này sẽ mất trắng. Các khanh có đối sách gì không? Khải bẩm bệ hạ, trời giáng tai họa chính là lời cảnh báo của thượng thiên. Chiêu thấy bệ hạ nhất thời sơ suất, mong bệ hạ vì muôn dân thiên hạ hạ chiếu tội mình, để an lòng muôn dân, để dẹp nạn châu chấu. Phụ hoàng, Nhi thần thấy lời Trần thừa tướng nói sai rồi. Tề Vương điện hạ, không biết lời này của ta sai ở đâu. Như lời Trần thừa tướng nói, nếu trời giáng tai họa chính là lời cảnh báo của thượng thiên, chẳng lẽ chỉ vì một chiếu thư tội mình nho nhỏ mà có thể dẹp được nạn châu chấu sao? Nếu ngay cả chiếu tội mình mà cũng không dẹp được nạn châu chấu, vậy điện hạ cho rằng phải làm thế nào mới dẹp được nạn châu chấu? Nếu quan lại nhất thời sơ suất dẫn đến gây ra tai họa, đương nhiên là phải bãi miễn quan nó. Nếu vì phụ hoàng nhất thời sơ suất dẫn đến nạn châu chấu hoành hành, đương nhiên nên. Tề Vương, ngươi dám đại nghịch bất đạo như vậy, ngươi là muốn tạo phản sao? Phụ hoàng, Nhi thần tự biết thiên địa không điều hòa, là do âm dương thế gian mất cân bằng gây ra. Có lẽ không phải là lỗi sơ suất của thiên tử, mà cũng có thể là do bách quan mất đức mà ra. Hừ. Nếu quả thật là do bách quan mất đức, thừa tướng là người đứng đầu bách quan, phụ hoàng có thể bãi miễn thừa tướng, để an lòng muôn dân, để dẹp nạn châu chấu. Hiện nay trời giáng tai họa chính là lời cảnh báo của thượng thiên đối với bệ hạ, ý muốn nhắc nhở bệ hạ kính trời tu đức mà thôi. Vương Khanh, việc này ngươi thấy thế nào? Bệ hạ, nếu có thể tiêu diệt được nạn châu chấu, lão thần nguyện từ chức thừa tướng. Lão già này lại dùng kế tương kế tựu kế. Phụ hoàng, nếu Vương thừa tướng từ quan sau đó mà nạn châu chấu không dẹp được, Nhi thần nguyện lấy cái chết để tạ lỗi với thiên hạ. Lão Sược, đây là triều đường,
Chuyện sống chết sao có thể trò đùa như vậy? Còn không mau lui xuống. Vì phúc lợi của bách tính thiên hạ, lão thần nguyện từ chức thừa tướng. Tiêu Kiếm thay bách tính thiên hạ tạ ơn ngoại ông. Nếu nạn châu chấu được dẹp bỏ, bách tính Đại Ninh đều nên cảm ơn sự thấu tình đạt lý của ngoại ông. Bãi triều. Tại sao ngươi lại kích động như vậy? Cứ phải lấy tính mạng ra đánh cược. Phu hoàng, ngươi không thấy đây là cơ hội trời cho để bãi miễn thừa tướng sao? Thừa tướng một khi rời chức, vương đảng sẽ như rắn mất đầu, sớm muộn gì cũng sẽ tan rã. Ngươi đứng dậy trước đi, để lật đổ ngoại công của ngươi, mà đánh đổi bằng tính mạng của chính mình. Ngươi thấy đáng không, phu hoàng? Nhi thần chưa bao giờ nghĩ đến việc đánh đổi tính mạng của mình, đã dám lấy cái chết ra đánh cược, thì đương nhiên Nhi thần sớm đã nghĩ ra cách trị nạn châu chấu rồi. Nạn châu chấu hoành hành như vậy, ngươi chắc chắn là trị được sao, phu hoàng? Đây là chiến lược trị nạn châu chấu mà Nhi thần đã soạn thảo, xin phu hoàng xem qua. Chắc chắn dùng những phương pháp trên có thể tiêu diệt được nạn châu chấu sao? Các phương pháp nêu trên không thể tận gốc nạn châu chấu, nhưng nếu phụ hoàng đem phương pháp này phổ biến ra khắp các châu trong thiên hạ, những châu quận chưa bị nạn châu chấu lan tới cũng có thể phòng ngừa từ sớm. Nếu đã không thể trừ tận gốc nạn châu chấu, vì sao còn phải liều mạng với ngoại công của mình? Phụ hoàng, Nhi thần còn một chuyện nữa. Nói đi. Đào gia nghe tin Dương Châu gặp nạn châu chấu, bách tính mất trắng mùa màng, nên nguyện ý quyên góp lương thực, tổng cộng 1,2 triệu hộp cứu trợ. Đào gia ra tay hào phóng như vậy, quyên góp cho triều đình nhiều lương thực thế này, là muốn chấm ban thưởng gì cho họ đây? Gia chủ Đào gia nói với Nhi thần rằng, Đào gia có được tài sản như ngày hôm nay đều là nhờ vào thánh đức của phụ hoàng. Ông ấy là con dân của phụ hoàng, đương nhiên cũng nên góp một phần sức lực, không dám nói là cầu ân đức của phụ hoàng. Chấm không thích nợ ân tình của kẻ khác, cũng xem như đã lập được đại công trong việc cứu trợ. Nếu đã như vậy, chấm tự sẽ hạ chỉ phong Đào Kim làm quan nội hầu, vì chấm đã muốn con toàn quyền phụ trách việc dập tắt nạn châu chấu. Việc cứu trợ cũng giao hết cho con luôn đấy, đừng để phụ lòng kỳ vọng của chấm. Phụ hoàng, nếu Nhi thần có thể dập tắt hoàn toàn nạn châu chấu, Nhi thần mạo muội xin phụ hoàng một ân điển. Con muốn cái gì? Nhi thần không dám giấu giếm. Mấy ngày trước thuộc hạ của Nhi thần đi Đan Dương chiêu mộ được một ít bộ khúc, nên muốn dẫn họ tới giao chỉ rèn luyện một chút, xem máu đầu cũng là thử xem bản lĩnh của họ ra sao. Hóa ra là vậy, mong phụ hoàng chuẩn thuận. Nếu đã như vậy, chấm chuẩn. Nhưng con nhất định phải hành động cùng đại quân, tuyệt đối không được tự ý hành động. Nhi thần đã rõ. Thảo dân bái kiến Tề Vương điện hạ. Đào đông chủ, e rằng sau này không cần phải tự xưng Thảo dân nữa đâu. Điện hạ, ý ngài là? Hôm nay phụ hoàng đích thân nói với ta, sẽ phong ông làm quan nội hầu, chỉ dụ chắc vài ngày nữa sẽ ban xuống thôi. Lão hủ thay mặt toàn thể Đào gia tạ ơn Tề Vương điện hạ. Từ hôm nay trở đi, Đào gia chúng tôi nguyện làm thân ngựa trâu cho điện hạ. Ta ở đây cũng lập lời thề, chỉ cần Đào gia giúp ta thành đại sự, sau này ta tuyệt đối không bạc đãi Đào gia. Đa tạ điện hạ. Điện hạ, Trung thư thị ngự sử Liễu Vận cầu kiến. Dẫn hắn vào đi. Hạ quan Liễu Vận bái kiến Tề Vương điện hạ. Liễu ngự sử đứng lên đi, không cần đa lễ như vậy. Liễu ngự sử xem cái này trước đi. Điện hạ, đây là... Liễu ngự sử không cần căng thẳng, tấu chương này là cô viết. Ông hãy ghi nhớ nội dung trên tấu chương, về viết lại một bản, đến lúc đó đứng đầu đàn hạ cô. Hạ quan không dám. Liễu ngự sử, ông nên hiểu rõ vị trí hiện tại của ông có được như thế nào. Hạ quan hiểu rõ, chỉ là không biết khi nào nên đàn hạc điện hạ. Khi triều đình bàn tán xôn xao về cô. Thuộc hạ hiểu rõ. Được rồi, ông lui xuống trước đi. Lão Hổ, giúp ta viết một bức thư cho Diệp Thu, bảo hắn dẫn người tới Kinh Châu, Tương Dương đợi ta, lại bí mật tìm kiếm một số người bệnh đậu mùa. Tuân lệnh. Nàng, ta có một tin muốn nói với nàng. Phu quân, hay là để chàng nói trước đi. Giao Nhi, chuyện nạn châu chấu bùng phát ở Giao Châu, Dương Châu và Kinh Châu, nàng biết chứ? Phu hoàng đã bổ nhiệm ta làm không sai đại thần, phụ trách tới Giang Nam dập tắt nạn châu chấu. Phu quân thân là hoàng tử, chia sẻ nỗi lo cho hoàng thượng là điều nên làm. Phu quân cứ yên tâm đi làm việc đi, thiếp sẽ quản lý tốt vương phủ, tuyệt đối sẽ không làm phu quân phân tâm. Còn nàng muốn nói với ta tin gì? Phu quân, thiếp mang thai rồi. Hạ quan là Tương Dương huyện thừa Triệu Phong. Cung nghênh Tề Vương điện hạ. Sao không thấy cứu phụ của ta đâu? Đã nhiều năm không gặp, ta cũng khá nhớ ông ấy. Bẩm điện hạ, Vương thứ sử nói người bị cảm phong hàn, nên không thể tới bến tàu đón điện hạ. Nếu cứu phụ của ta bị bệnh, đương nhiên là có lý do chính đáng. Thế còn các quan lại khác, chẳng lẽ cũng cùng bị cảm phong hàn rồi sao? Bẩm điện hạ, là như vậy. Ông nhắn lại với họ giúp ta, đã đều bị bệnh rồi thì đều nên nghỉ ngơi cho tốt đi. Chuyện nạn châu chấu, ta tự mình giải quyết. Điện hạ, trời đã tối rồi. Hạ quan dẫn ngài tới dịch quán trong thành nghỉ ngơi. Không cần đâu, ta không vào dịch quán ở. Ha ha ha. Thanh Châu đại đô đốc phủ tư mã Diệp Thu dẫn 1.000 quân Thanh Châu bái kiến Tề Vương điện hạ. Bái kiến Tề Vương điện hạ. Đào công tử, ta phải tới doanh trại làm chút việc. Ta sẽ phái người hộ tống ông vào trong thành, đợi ta xử lý xong việc, tự sẽ đi tìm ông. Các người phái một ít người theo Đào công tử về Tương Dương,
Mấy ngày nay bảo vệ Đào công tử cho tốt. Thuộc hạ hiểu rõ. Ha ha ha. Sao rồi, Tề Vương trừng trị ông rồi hả? Bẩm Vương sứ quan. Tề Vương không hề ra tay với tôi. Vậy hắn cũng ngoan ngoãn vào ở dịch quán rồi sao? Tề Vương dẫn bộ binh riêng của hắn về doanh trại ở rồi. Thế Tiêu gia có nói gì không? Về việc yêu cầu chính quyền địa phương Kinh Châu chúng ta phối hợp với hắn diệt trừ Châu Chấu thế nào? Tề Vương điện hạ bảo hạ quan nhắn lại với các vị thượng quan, vì mọi người đều bị bệnh thì đều nên nghỉ ngơi cho tốt đi. Chuyện nạn Châu Chấu hắn tự mình giải quyết là được rồi. Chư vị, đã là Khâm Sai đại thần đã nói tới vậy rồi, thì chúng ta việc gì phải bận tâm thay hắn chuyện nhàn rỗi này chứ? Đêm nay mọi người nhất định phải không say không về. Mọi chi phí đêm nay do ta Vương đán bao tất. Được. Vương thí chủ hào sảng thật. Ha ha ha, điện hạ, chúng ta đã làm theo phân phó của người, bí mật tìm được hơn 10 con bò bị bệnh đậu bò, nấp ở doanh trướng phía trước rồi. Tướng sĩ chúng ta có ai vô tình bị nhiễm không? Điện hạ yên tâm, mà tướng nghiêm chỉnh làm theo phân phó của ngài, đều dùng vài tẩm rượu mạnh che miệng mũi. Diệp Thu, làm theo sắp xếp trước đó của ta, lập tức chuẩn bị châu chấu và đậu bò để bắt đầu thử nghiệm. Tuân lệnh. Cái gì? Ông nói châu chấu đều chết sạch gần hết rồi sao? Vâng, thứ sử đại nhân. Thái thú đại nhân đặc biệt phái tôi tới báo tin vui cho thứ sử đại nhân. Lui xuống. Mọi thứ đều tiêu tùng rồi,